Quý vị đang xem trên kênh YouTube Kịch Ngắn Review. Chúc Ai quý là vị nương có tử những của phút ngươi? giây thư giãn. Nếu thấy hay, hãy ủng hộ kênh bằng cách nhấn like và đăng Ta ký đồng kênh ý lấy để ngươi cập nhật các video là mới vì nhất. muốn nối dõi tông nghiệp viên gia ta, muốn động phòng với ta. Không có cửa đâu. Đãi ngộ, ngươi còn muốn đãi ngộ? Ngươi một tên ở rể, có thể vào ở rể viên gia ta là phúc ba đời, mới tù được đấy. Người theo đuổi ta ngoài kia nhiều vô số kẻ khác muốn trèo cao, còn không có cửa đâu. Ta đã cứu mạng cô đấy. Đó là do bổn tiểu thư ta đầy phúc lớn mạng lớn. Bệnh mà cha ta còn không chữa được, sao ngươi có thể chữa khỏi? Giờ lành đã điểm. Khởi linh cứu. Vãn Vãn ơi, viên lão gia, mời ông nhận cho. Vãn Vãn, đi tốt nhé. Đây là đâu? Không phải mình đang trực ở bệnh viện sao? Vãn Vãn, Vãn Vãn, mình còn phải đi chôn người ta. Không được, mình phải ra ngoài. Sao thế? Chuyện gì thế này? Ma kìa! Ma kìa! Ma kìa! Thẩm Văn, sao ngươi chưa chết? Không phải ngươi muốn chôn cùng Vãn Vãn sao? Chôn cùng cái đầu ngươi ấy. Cô ấy còn thở mà. Thẩm Văn, viên lão gia là thánh y do hoàng thượng sắc phong. Cha ta là viện sử thái y viện, ngay cả họ cũng không cứu được, còn muốn cứu sống cô ấy ư? Thẩm Văn, ta biết. Vãn Vãn từng cho ngươi một bữa cơm, nên ngươi mới yêu mến nó. Nay nó không bay ngã xuống. Nếu ngươi có thể an tâm tiễn nàng một đoạn đường, coi như báo đáp ân tình của nó rồi. Tục lệ cổ hủ, tục lệ cổ hủ. May mà ta biết y thuật, nếu không thì bị các người hại chết rồi. Này ông lão, nếu ta cứu sống cô ấy có gả cho ta không? Ngươi, Thẩm Văn, ngươi chỉ là một tên ăn mày, cũng không soi gương mà nhìn lại xem mình có xứng không. Còn dám mơ tưởng cốc ghẻ ăn thịt thiên nga, nói cho ngươi biết, dù là thần y biển thước tái thế thì cũng không cứu được cô ấy đâu. Ngươi nói đúng. Kiếp này, ta chính là thần y. Thẩm Văn, ngươi đã nói ngươi là thần y. Vậy ngươi nói xem, Vãn Vãn bị thương gì? Viên lão gia, ngài nói nhảm với một kẻ chôn theo làm gì? Trói hắn lại, chôn cùng tiểu thư là được. Chấn thương sọ não, dùng ếch làm hô hấp nhân tạo, tiêm thêm 2 mũi, 1 tiếng đồng hồ, à không, 1 canh giờ ta có thể cứu sống cô ấy. Thẩm Văn, lão phu tuy không biết ngươi nói gì, nhưng theo lời ngươi nói, cho ngươi 1 canh giờ. Nếu cứu sống được Vãn Vãn, thưởng ngươi 100 lượng vàng. Nếu không cứu được, lão phu sẽ cho ngươi chôn cùng. Thẩm Văn, ngươi láo xược. Lão già, nếu ta không cứu nàng, nàng sẽ thật sự chết. Cái gì đây? Cái thứ đồ chơi gì thế này? Thẩm Văn, thời gian sắp hết rồi. Ta khuyên ngươi nên dập đầu trước bổn công tử vài cái đi, lúc chết sẽ cho ngươi chết thoải mái. Ngươi sủa cái gì vậy? Nếu ta cứu sống cô ấy, ngươi dám dập đầu trước ta không? Có gì không dám? Lão già, con gái ông tỉnh rồi. Con gái, cuối cùng con cũng tỉnh. Cha, con đây là hắn cứu con. Thẩm Văn, khi nào thì ngươi học được y thuật vậy? Này, đừng đi. Cha, chính là hắn đã đẩy con gái xuống vực. Cái gì? Thì ra là ngươi. Ngươi đúng là đồ xúc sinh, hèn gì cứ ngăn cản ta cứu người. Thì ra là sợ người ta tỉnh lại, mọi chuyện sẽ bại lộ. Viên tiểu thư, rõ ràng là cô tự mình lên núi hái thuốc, trượt chân ngã xuống vực, có liên quan gì đến ta? Đúng vậy, thiếu gia nhà ta. Vì muốn chuẩn bị cho kỳ thi y, nên ngày đêm cẩn mẫn học tập trong thư phòng, chưa từng đến hậu sơn đó. Viên lão gia, chắc là tiểu thư ngã bị đập vào đầu nên trí nhớ bị lẫn lộn rồi. Vãn Vãn, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Cha, hôm đó Trần Lưu Hương nói, ở hậu sơn có cây nhân sâm cực kỳ quý hiếm, cực kỳ chân quý, cho nên... Vãn Vãn, nàng đến rồi. Trần Lưu Hương, ngươi muốn làm gì? Làm gì? Đương nhiên là làm nàng rồi. Chỉ cần chiếm đoạt được nàng, gạo nấu thành cơm rồi, cha nàng sẽ phải gả nàng cho ta. Đến lúc đó, tế thế đường của viên gia các người sẽ thuộc về Trần gia ta.
Đến đây, ngươi bỏ ta ra. Bỏ ra. Trần Lưu Hương, đừng qua đây. Để ta bảo vệ nàng. Bỏ ra. Chuyện là thế đó. Trần Lưu Hương, Viên gia ta, và ngươi vô oán vô cừu, tại sao ngươi lại hãm hại gia sản nhà ta, hãm hại con Viên lão gia, xin hãy bớt giận, Viên tiểu thư. Nếu cô đã nói ta là hung thủ, vậy ngươi có bằng chứng gì? Ta không có. Nhưng ta tuyệt đối không thể lấy thanh danh của mình ra đùa được. Nếu không có, vậy chẳng phải là vu khống sao? Đúng vậy. Hơn nữa theo như báo cáo khám nghiệm tử thi do chính tay Viên lão gia viết, vụ án xảy ra vào lúc chiều tối. Lúc đó, ta vẫn còn đang đọc sách ở trường, rất nhiều bạn học có thể làm chứng, trừ khi báo cáo của ông có sai sót. Vãn Vãn, con còn nhớ tình hình lúc đó không? Sự việc xảy ra quá nhanh. Còn không nhớ, Viên tiểu thư, cô đây là đang đem thanh danh của bổn công tử ra làm trò đùa sao? Thôi được, bổn công tử đại nhân đại lượng, không so đo với cô nữa. Đi thôi. Phạm tội xong thì muốn chạy trốn sao? Thẩm Văn, Viên gia đều không có nói gì. Ngươi, tên tiểu tử, miệng chó định phun phân sao? Đừng có xen vào việc của người khác, cẩn thận ta diệt cả nhà ngươi. Vừa rồi ta để ý thấy, trên người ngươi và Viên tiểu thư đều có kim ngân hoa, bồ công anh và chi tử. Những loại thuốc này dùng để bôi ngoài da, có thể nhanh chóng hạ thân nhiệt. Nói cách khác, ngươi đã dùng những loại thuốc này để hạ thân nhiệt của Viên tiểu thư, để ngươi có thời gian đi tạo chứng cứ ngoại phạm. Loại thảo dược này ở khắp núi sao, dính phải một chút cũng là chuyện bình thường. Vậy tại sao quản gia của ngươi lại nói ngươi chưa từng đến núi sao? Ta nhớ nhầm. Vậy, đây là gì? Viên tiểu thư, xin hãy đưa ngón trỏ của cô ra. Ngươi, giải thích thế nào về việc này? Bằng chứng rành rành, ngươi còn muốn chối cãi sao? Đúng vậy. Tỷ tỷ ta là quý phi đương triều, cho dù là cưỡng hiếp, ngươi có thể làm gì ta nào? Viên gia các người không đấu lại. Ngươi, Trần Lưu Hương, tên xúc sinh này. Này, Trần Lưu Hương, ngươi vừa mới hứa với ta, chỉ cần ta cứu sống Viên tiểu thư, ngươi sẽ quỳ xuống dập đầu xin lỗi ta. Mau thực hiện lời hứa đi. Thẩm Văn, ngươi muốn chết sao? Ta cảnh cáo ngươi, ta đã từng chết một lần rồi. Chuyện gì cũng có thể làm ra được. Hôm nay, ngươi quỳ hay không? Được rồi, ta quỳ. Chờ đã. Thẩm Văn, ngươi lại muốn thế nào? Mời. Được rồi, tiếp tục đi. Ta sai rồi. Thiếu gia. Cút đi. Thiếu gia. Lão tiên sinh, số lễ vật ta này vạn lần không thể nhận, nếu không chê, ta nguyện ở rể Viên gia. Nương tử. Nương tử. Ai là nương tử của ngươi? Ta đồng ý lấy ngươi, là vì muốn nối dõi tông nghiệp Viên gia ta, muốn động phòng với ta. Không có cửa đâu. Ngươi ngủ dưới sàn đi, mỗi tháng 2 lạng bạc. Ta nói gì thì phải nghe nấy, không được chọc ta tức giận. Nếu không ta sẽ bỏ ngươi. 2 lạng bạc không bằng 100 đồng. Trời ạ, đãi ngộ của ta còn không bằng công nhân thời vụ. Đãi ngộ, ngươi còn muốn đãi ngộ? Ngươi một tên ở rể, có thể vào ở rể Viên gia ta là phúc 3 đời, mới tù được đấy. Người theo đuổi ta ngoài kia nhiều vô số kẻ khác muốn trèo cao, còn không có cửa đâu. Ta đã cứu mạng cô đấy. Đó là do bổn tiểu thư ta đầy phúc lớn mạng lớn. Bệnh mà cha ta còn không chữa được, sao ngươi có thể chữa khỏi? Đúng rồi, mai thi y rồi, tối nay không được ngủ.
Viết xong chưa? Ngủ rồi sao? Trời ơi, đúng hết rồi. Người nhất định đã xem trộm đáp án rồi, loại đề này. Ta còn chẳng thèm để vào mắt. Cô già, người nên lên đường tham gia kỳ thi y rồi, không đi, ta muốn ngủ, không được. Nhất định phải đi. Không đi, trừ khi nàng thưởng cho ta. Được, không thành vấn đề, việc không nên trì hoãn. Ta lập tức khởi hành. Lại đây. Đặt cược, đặt cược. Chúng ta sẽ đánh cược tên ở rể viên gia kia, bao giờ thì bị loại, ta cược nửa canh giờ sau khi bắt đầu. Lại đây, đặt cược. Ta cược một khắc sau khi bắt đầu. Các ngươi đây là quá không tự tin vào ta rồi đấy. Ta đây thế thôi, nhưng có thể đem người chết cứu sống đó, đó là do Viên tiểu thư nhà người ta, vốn dĩ mạng lớn không chết. Lừa người khác thì thôi đi, đừng có tự lừa mình dối người. Đúng vậy, bình thường ngươi là cái thứ gì chứ, mọi người đều biết cả đấy, năm ngoái còn cùng chó nhà ta tranh nhau đồ ăn. Không phải chứ, nguyên chủ trước thảm vậy sao? Này, chẳng phải là trang rể của Viên gia đó sao? Ta đã bảo sao lại có mùi thối thế? Sao, hôm nay lại đến đây cá cược mình thua vậy? Cũng là, một vụ làm ăn chắc chắn có lời mà. Trần công tử, lời ấy sai rồi. Ta đến đây để thi trạng nguyên. Nếu người có thể thi đậu trạng nguyên, ta sẽ cởi chuồng chạy ngoài đường. Nếu người không đậu, thì phải dâng tế thế đường của Viên gia cho bổn công tử ta đây. Thế nào? Được. Một lời đã đầy gan. Bái kiến chủ khảo đại nhân. Cái gì? Quan chủ khảo, lại là Trần Quốc Trung. Thẩm Văn, ngươi thật là không coi kỷ luật trường thi ra gì, tập đánh bạc, thành ra thể thống gì. Nói thật cho ngươi biết, kỳ thi y lần này của ngươi, ta nhất định sẽ không để ngươi thi đậu. Ngươi nên sớm thu dọn đồ đạc về phủ đi, kẻo lại mất mặt xấu hổ. Giờ lành đã điểm. Kỳ thi y lần này tổng cộng có 3 vòng. Dựa theo thành tích của các ngươi, theo thứ tự từ cao xuống thấp, lần lượt tuyển chọn. Vòng thi đầu tiên này sẽ kiểm tra kiến thức cơ bản của các ngươi, nhận biết dược liệu, viết ra dược lý và công dụng của nó. Bây giờ, bắt đầu thi. Đại nhân, đây đâu phải dược liệu. Vớ vẩn. Đây không phải dược liệu, thì là cái gì? Đây là độc dược tử cơ. Tử cơ. Thẩm Văn, người cũng không thèm suy nghĩ một chút sao? Đề thi y khoa đều phải được phê duyệt từng lớp một. Sau khi được chủ khảo quan đại nhân ký tên xác nhận mới được đưa ra. Sao có thể là độc dược được? Vậy ý của Trần công tử là đã biết đáp án rồi. Không sai. Thứ này, tên là băng phiến, không màu, không mùi, tính ấm, vị hơi đắng có thể tiêu sưng, chống thui giữa, chữa viêm nhiễm. Quả nhiên là Trần công tử. Để khó như vậy, trả lời nhanh mà lại hay nữa. Thì ra đây không phải là thuốc độc à? Không sai, không những không phải thuốc độc, mà còn là một vị thuốc quý. Vậy ngươi ăn nó đi. Sao, không dám. Bổn công tử dựa vào đâu mà phải ăn? Đại nhân, ta đã thấy Thẩm Văn nói ra đáp án của đề thi, giống như hắn không trả lời được, nên xử lý theo luật bỏ thi đấu. Đúng vậy, người đâu? Đuổi Thẩm Văn ra khỏi trường thi cho ta. Khoan đã, đại nhân. Đây có phải thuốc độc hay không? Thử là biết ngay. Hả? Không ngờ lại thật sự là tử cơ. Đây là kỳ thi y khoa mà, sao có thể có độc được? Đúng vậy, tử cơ. Trật tự. Mọi người, tử cơ và phèn chua này tuy đều là vật thể không màu, nhưng tử cơ thô hơn, còn phèn chua thì mịn hơn. Hơn nữa chúng cũng không phải, hoàn toàn không có mùi vị. Dưới ánh nắng mặt trời, tử cơ có mùi thơm của nhân hạt dẻ, còn phèn chua có mùi tanh nhẹ của cá muối. Đại nhân, vừa rồi Trần công tử có nói, đề thi của kỳ thi y khoa này đều là qua sự kiểm duyệt kỹ lưỡng của ngài, rồi mới phát xuống. Vậy xin hỏi, tử cơ này giải thích thế nào đây? Đúng vậy, phải cho một lời giải thích. Đại nhân, ngài nói, có phải là có người đã đánh tráo đề thi của ta rồi không? Chuyện này, bản quan nhất định sẽ điều tra triệt để. Vậy vòng này của ta, vậy là được miễn thi rồi, bản quan sẽ ra đề mới cho người. Người đâu? Mang cỏ lạ Tây vực tiến cống lên đây. Phụ thân, vị thuốc này hình như cỏ mà không phải cỏ, hình như côn trùng mà không phải là vật gì vậy ạ? Bản quan cũng không biết.
Chỉ biết đây là vật phẩm Tây vực tiến cống. Một loại dược thảo của Vũ Triều ta. Vừa được Thái y viện tiếp nhận. Còn về tên thuốc, dược lý, đều ở trong đơn tiến cống này. Ngài cũng không biết. Lại còn ra đề cho người khác, đây không phải là làm khó người ta sao? Thẩm Văn, đơn tiến cống này chưa được mở ra. Nhất định sẽ không có ai giở trò được. Nếu người đáp đúng, bản quan sẽ cho người qua vòng này. Đừng hòng làm khó ta. Đây chẳng phải là đông trùng hạ thảo sao? Quý vị đang xem trên Nó kênh là nấm ký YouTube sinh trên ấu trùng tạo Kịch thành Bản thể phức hợp. Review. Tính ôn, vị ngọt, Chúc quý vị bổ có thận những ích phút phế, giây thư cầm giãn. máu hóa đờm, rất quý hiếm. Trần đại nhân hãy xem đáp án, côn trùng và nấm. Sao có thể làm thuốc được? Đúng vậy, quả thực là hoang đường. Đông, trùng, hạ. Thảo. Đọc tiếp đi đại nhân, ngài đọc tiếp đi ạ. Bản quan xem như người qua vòng này vậy. Mèo mù vớ ca rán. Chậm đã đại nhân. Vừa rồi Trần công tử nhận nhầm tử cơ thành băng phiến. Hắn cũng có thể qua sao? Trước đó, hắn đã nộp bài, có gì không được. Thôi được rồi, vòng thi này không tính xếp hạng vậy. Vào vòng 2. Các thí sinh khác đều chữa bệnh gì? Ho, cảm lạnh gì đó. Sao ta phải xem cái bệnh lạ đời này chứ? Thẩm Văn, bản quan, nghe nói ngươi ngay cả người chết cũng cứu sống được. Bảo ngươi chữa cho một người sống sờ sờ. Chắc không thành vấn đề gì chứ? Cũng phải biết bệnh tình chứ. Vừa rồi ta đã xem cho cô ấy rồi, toàn thân. Chẳng có vấn đề gì. Chỉ là hai tay này không buông xuống được. Thẩm Văn, cha ta trước đây từng nói với ta. Người này từng đến tiệm xem bệnh. Nói là lúc dỗi người thì ghé lật. Đợi đến lúc đứng dậy, thì đã thành ra thế này rồi. Cha ta nói bệnh này vô phương cứu chữa. Chỉ có thể như vậy thôi, chúng ta cứ dàn xếp ổn thỏa đi. Bệnh này hình như ta từng thấy trong phim truyền hình rồi. Ta nhớ ra rồi. Thẩm Văn, đừng có làm loạn. Cha ta còn nói bệnh không chữa được, người chữa thế nào được. Lùi một bước biển rộng trời cao, gió êm sóng lặng. Ngươi muốn làm gì? Ngực của cô, thật lớn, thật tròn. Sàm sỡ. Thẩm Văn, người thật phóng túng. Người đâu? Bắt tên dê sồm này lại cho ta. Mọi người nhìn xem. Không phải đã chữa khỏi rồi sao? Ta cử động được rồi, ta cử động được rồi. Cảm ơn đại phu. Trần công tử, xem ra trạng nguyên này. Không ai khác ngoài ta. Thẩm Văn, đừng vui sớm quá. Đúng vậy, trạng nguyên này rốt cuộc là ai còn chưa biết đâu. Xin mời quận chúa. 君不见，阶阶无翩翩；君不见， Quận Trên chúa, rổ. mời.绵绵；君不见。 Nghe rõ đây. Vòng thi thứ 3 này chính là chữa bệnh cho quận chúa. Quận chúa? Cô ấy mắc bệnh gì? Còn cần chúng ta chữa à? Vị công tử này. Bổn quận chúa bị bệnh ngoài da. Bệnh ngoài da. Mấy hôm trước, trên mặt bổn quận chúa đột nhiên nổi rất nhiều mụn đỏ. Đau không chịu nổi. Hoàn toàn không thể bôi thuốc lên chỗ bị bệnh. Thử hết Thái y viện rồi, kê đơn thuốc uống. Cũng không có hiệu quả. Phụ vương muốn ta nhân dịp kỳ thi y lần này ra ngoài thử vận may. Nghiêm trọng như vậy, chẳng phải là không thể gặp ai sao? Đúng vậy, vương gia đã nói. Ai có thể chữa khỏi bệnh ngoài da cho quận chúa? Người đó chính là trạng nguyên kỳ thi y lần này. Đại nhân, ta có cách. Ngươi, bệnh mà Thái y viện còn không chữa được. Chẳng lẽ tên ăn mày ngươi còn có thể chữa khỏi hay sao? Tất cả các ngươi cộng lại còn không bằng một đầu ngón tay của ta. Ngươi thật là láo xược. Thẩm Văn, ngươi thật là quá kiêu ngạo rồi. Hôm nay ta nhất định phải dỗ ngươi một trận. Khoan đã, Trần công tử, không bằng để hắn thử một lần. Nếu hắn không chữa khỏi thì đánh hắn một trận cũng không muộn. Vậy nếu ta chữa khỏi thì sao? Vậy thì ta sẽ để ngươi đánh một trận. Được. Khuôn mặt quận chúa có nhiều bất tiện, mời người đến thiên điện. Giả thân giả quỷ. Ta không tin, không cần thuốc mà cũng có thể chữa bệnh. Điều này không thể nào.
Thật là xinh đẹp, thật là xinh đẹp, thật là xinh đẹp. Đúng vậy. Quận chúa, bệnh của người đã khỏi rồi. Vừa rồi, Thẩm công tử chỉ dùng một chậu nước nóng và một chiếc khăn đã chữa khỏi bệnh cho ta rồi. Thần kỳ thật, Thẩm công tử. Đây là phương pháp gì vậy? Đây gọi là xông. À không, xông hơi. Quận chúa, thật ra bệnh của người là do viêm nang lông gây ra. Khử trùng, rồi xông hơi là khỏi thôi. Sau này chú ý chế độ ăn uống, ăn nhạt một chút. Cảm ơn công tử. Sau này có yêu cầu gì, nhất định sẽ giúp đỡ. Chỉ đơn giản vậy thôi sao? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Thẩm Văn, người nhất định đã dùng yêu thuật, chỉ là cho các ngươi một chút chấn động từ y học hiện đại thôi. Lần này Thẩm Văn chắc chắn là Trạng Nguyên rồi. Mọi người nói có đúng không? Đúng, đúng. Quận chúa, tên Thẩm Văn này chỉ là một kẻ ăn mày, nếu để hắn làm Trạng Nguyên thì anh hùng không hỏi xuất thân. Trần đại nhân, người hãy công bố kết quả đi. Ta tuyên bố, Trạng Nguyên kỳ thi y lần này. Trạng Nguyên kỳ thi y lần này. Thẩm Văn, mọi người vỗ tay chúc mừng Thẩm công tử. Tốt quá, tốt quá, tốt quá. Tiểu thư, người xem vị quận chúa này có phải ngày càng trắng da không? Đúng vậy, sắp đuổi kịp ta rồi. Làn da rất mịn màng. Là thế nào vậy? Hai vị nói đúng rồi đấy. Đây là loại phấn thuốc mới được điều chế của ta, bột ngọc trai, có tác dụng làm trắng và dưỡng da. Ngày mai, tiệm thuốc Tế Thế Đường của chúng ta sẽ mở cửa, mọi người có thể đến mua loại thuốc này. Tuyệt vời. Trần công tử, ngươi không phải nói ta đoạt giải quán quân. Ngươi sẽ hỏa thân chạy quanh thành Đinh Châu sao? Bắt đầu màn trình diễn của ngươi đi. Thẩm Văn, ngươi đừng có quá đáng. Cẩn thận ta lột da ngươi. Lột da ta. Ngươi còn nợ ta một trận đòn đấy. Ngươi dám sao? Cha, cứu con, cha ơi, người đâu, Trần đại nhân? Trận đòn này, bổn quận chúa đã làm chứng rồi. Cho ngươi làm càn. Đánh mạnh vào. Đánh hay lắm, đừng đánh ta mà, đánh hắn, cho người ngông cuồng. Cái đó, Vãn Vãn. Kỳ thi hành nghề y đã xong rồi. Phần thưởng bà nàng nói, có phải nên thực hiện rồi không? Thẩm Văn, ta đã hứa thưởng cho người là tăng lương. Người nghĩ đi đâu vậy? Không phải chứ, ta đã thi đỗ Trạng Nguyên rồi, vậy mà không hấp dẫn được nàng sao? Đó là do người gian lận. Không thể làm nên chuyện lớn được. Ngươi đừng quên, đây là Viên gia ta cho người cơ hội. Không có chúng ta, ngươi còn đang ăn xin ngoài đường đấy. Còn nữa, ngươi đánh Trần Lưu Hương thảm như vậy, hắn nhất định sẽ trả thù Viên gia ta. Đều tại ngươi không? Đuổi ngươi ra khỏi nhà cho rồi. Tiểu thư, cậu chủ, không hay rồi. Kho thuốc bị trộm rồi. Mọi người mau đi xem sao. Tế Thế Đường chúng ta sáng mai khai trương rồi. Đang yên đang lành, sao lại bị trộm chứ? Chắc chắn là Trần gia làm rồi. Đi, qua xem. Được. Đây là chút vốn liếng cuối cùng của nhà chúng ta. Trời muốn diệt Viên gia ta rồi. Ta xem chừng chưa chắc. Giờ thuốc men dụng cụ, còn cả phấn ngọc của con, đều chỉ còn chưa đến 2 phần. Khó khăn đến vậy, con còn nói. Không sao, chúng ta khai trương lại. Ngươi điên rồi, bây giờ Tế Thế Đường ngay cả thuốc trị cảm bạo đơn giản nhất cũng không có. Lấy gì mà khai trương lại? Nếu như danh tiếng Tế Thế Đường bị hủy, thì Viên gia ta coi như xong đời. Đi, tránh sang một bên cho ta. Hiền lão, sự tình đã như vậy rồi. Chúng ta tuyệt đối không thể để Trần gia hả, hay là để con đánh cược một phen? Các người có mở cửa không hả? Là các người nói hôm nay bán phấn ngọc. Phu nhân nhà ta sáng sớm đã bảo chúng ta đến đây rồi. Kết quả đợi đến bây giờ, còn chẳng thấy động tĩnh gì. Đúng vậy, sao không mở cửa? Không mở cửa, ta đập tiệm các người. Đập tiệm chúng. Có mở không? Thật ngại quá. Nhưng hôm nay Tế Thế Đường chúng ta khai trương lại. Khai trương rồi, vào đi. Khai trương rồi. Chỗ ngươi cái gì cũng không có. Đây là quảng cáo láo rồi. Đúng vậy, quảng cáo láo. Mọi người bình tĩnh, Vãn Vãn,
đi lấy phấn ngọc của chúng ta đến đây. Nhớ đóng gói cho đẹp vào. Đóng gói là gì? Là dùng đồ đẹp. Hộp và gấm gói nhanh lên. hả? Mọi người, bình tĩnh nào. Chuyện tốt này, không sợ muộn. Bớt nói nhảm đi. Hôm nay chúng ta đến đây đều là vì bột ngọc trai mà đến. Nếu ngươi không lấy ra được, chúng ta sẽ đập nát tiệm của ngươi. Đúng, đập nát tiệm của ngươi. Đập tiệm. Chờ chút, ta đi ngay đây. Đây chính là sản phẩm chủ đạo của chúng ta, bột ngọc trai. Công dụng chính của bột ngọc trai là làm trắng da, dưỡng nhan, điều hòa làn da. Vãn Vãn, giúp ta thử nghiệm. Được. Đây chính là công hiệu của nửa bên mặt. Cái này, hiệu quả rõ ràng như vậy sao? Thật sự là vậy. Thật sự rất trắng, rất mịn màng. Đây chính là hiệu quả hoàn chỉnh. Đây chính là hiệu quả hoàn chỉnh. Wow, đẹp quá. Khoa trương như vậy sao? Chỉ một hộp nhỏ như vậy, 20 lượng, quá đắt rồi. Đây chính là chuyện tốt mà ta nói hôm nay. Chỉ cần tham gia hoạt động hôm nay, bột ngọc trai này có thể mang về miễn phí. Thẩm Văn, ngươi điên rồi. Mọi người, để chúc mừng chúng ta khai trương lại. Đặc biệt đưa ra hoạt động hỗ trợ khách hàng. Đây là thứ gì vậy? Các vị, quý bà, quý cô, hôm nay chỉ cần có mong muốn mua bột ngọc trai của chúng ta, chỉ cần bỏ ra 2 lượng bạc tiền đặt cọc là có thể miễn phí trở thành hội viên của chúng ta. Ngoài một loạt hoạt động ưu đãi ra, còn có thể nhận được 5 quả bóng. Chỉ cần đứng ngoài vạch vàng, mỗi lần ném trúng bóng sẽ được 1 điểm tích lũy, cứ 10 điểm tích lũy có thể giảm 4 lạng bạc. Vậy nếu ta ném trúng 5 quả bóng, có phải là không cần trả tiền nữa? Đúng vậy, có ai muốn thử không? Ta thử. Để ta. Vị khách quý thật may mắn. Như vậy, đã giảm được 4 lạng bạc rồi. Thế này chẳng phải lại lỗ vốn sao? Quý vị đang xem trên kênh YouTube review. 5 quả bóng trúng 2. Như vậy, quý khách đến lấy hàng vào ngày, chỉ cần trả 20 trừ 2 trừ 4 rồi lại trừ 4. Nói cách khác, chỉ cần 10 lạng bạc là có thể mang về bột ngọc trai của chúng ta. Người có ý gì vậy? Hôm nay ta không thể lấy được sao? Người có ý gì vậy? Hôm nay ta không thể lấy được sao? Vậy thì còn ra thể thống gì nữa? Đúng vậy, thế này chẳng phải lừa người sao? Vị khách quan này, hàng tốt không sợ muộn. Bột ngọc trai của chúng ta, quy trình chế tác phức tạp, giá thành cực kỳ cao, nhưng bởi vì chúng ta có ước mơ giúp mọi người trở nên xinh đẹp. Chúng ta chỉ là cửa hàng nhỏ, đi theo con đường gần gũi với người dân, cho nên chỉ có thể lấy hàng theo nhu cầu. Hơn nữa, đồ tốt như vậy, chờ đợi 1-2 ngày thì có sao? Không ngờ tiệm thuốc tế thế đường này lại tốt với chúng ta như vậy. Thật là một cửa hàng quý giá. Đúng vậy. Nhìn giá sau ưu đãi, lương tâm đến mức muốn khóc. Ta muốn làm thẻ thành viên, ta cũng vậy. Bây giờ, vị khách nào muốn mua bột ngọc trai nào, mời đến quầy thanh toán và nhận thẻ thành viên. Ta muốn. Từ từ đã. Đừng chen. Đừng chen ta. Ta ném trúng rồi. Không thấy ta ném trúng sao? Ta muốn, còn ta nữa. Quả nhiên là bất kể thời đại nào, thì tiền của phụ nữ vẫn dễ kiếm nhất. Bột trân châu gì chứ? Không phải là canxi carbon đắt sao? Thẩm Văn, sao người biết trò ném bóng này sẽ không khiến chúng ta lỗ vốn? Đây là một vấn đề. Về khái niệm hình học đơn giản, nói các người cũng không hiểu. Không ngờ, chỉ bằng cách này, đã thu về 3.000 lượng bạc. 3.000 lượng ư? Cha, có phải cha tính sai rồi không? Số này còn nhiều hơn cả doanh thu cả tuần của chúng ta trước đây. Chỉ là 3.000 lượng thôi mà. Viền lão, nếu người giao toàn quyền quản lý tế thế đường cho con, đừng nói là 3.000 lượng, cho dù là 30 vạn lượng, thì con cũng có thể dễ dàng kiếm được. Thẩm Văn, đừng quên, ngươi là con rể của Viên gia ta. Nếu không phải cha ta rộng lượng, thì kẻ có ý đồ nắm quyền như ngươi đã sớm bị xử lý theo gia pháp rồi. Thẩm Văn, làm người nên biết sống thực tế, chớ nên mơ mộng hão huyền.
Ta không có nói đùa. Vậy thì chuyện này, phải đợi ngươi kiếm đủ 100 vạn lượng bạc rồi hẵng hay. Tiểu thư, đây là hai thẻ thành viên, đều là số 52. Chúng ta phải làm sao đây? Sao lại như vậy? Ta mới là Triệu Tứ số 52. Nói bậy. Rõ ràng số 52 là ngươi ta. Mới là giả mạo. Đúng vậy, ta là Triệu Tứ. Nhìn xem. Đã trùng bao nhiêu số rồi? Hôm nay các người phải cho chúng ta một câu trả lời. Phải cho một câu trả lời. Tránh ra. Quan gia tới rồi. Nhận được tố cáo của dân chúng, Tế Thế Đường từ chối đổi hàng, nghi ngờ lừa đảo. Nay theo luật pháp Vũ Triều ta sẽ điều tra cửa hàng theo luật pháp. Xin dừng bước các vị quan gia. Không phải chúng ta không muốn đổi hàng, mà là có người làm giả số lượng lớn thẻ hội viên của chúng ta, khiến cửa hàng chúng ta căn bản không đủ khả năng đổi hàng. Xin quan gia điều tra rõ. Đúng, điều tra rõ ràng. Chữ viết và màu sắc trên thẻ gỗ này rõ ràng giống hệt nhau. Các người dựa vào đâu mà nói là giả mạo? Đúng vậy. Tất cả sổ sách ta đều ghi chép đầy đủ. Các vị quan gia có thể kiểm tra từng cái một, chắc chắn sẽ phát hiện ra. Đúng, không khớp là các người giấu đầu hở đuôi. Giả tạo. Theo ta thấy, hôm nay dù là thật hay giả, các người đều phải đổi hàng cho chúng ta. Đổi hàng. Đổi hàng. Yến bộ đầu, chúng ta thực sự không đủ khả năng đổi hàng gấp nhiều lần. Chỉ có thể hoàn tiền. Cố điên à, rất nhiều người đó. Tổng là 4 vạn 2, còn không phải là vì ngươi làm thẻ hội viên gì chứ? Ta đây không phải đang dọn dẹp hậu của cho ngươi sao? Chúng ta từ chối hoàn tiền, chúng ta muốn bột ngọc trai. Đúng vậy, không cần hoàn tiền, chúng ta muốn bột ngọc trai. Ta muốn bột ngọc trai, đưa bột ngọc trai cho chúng ta. Viên tiểu thư, nếu khách hàng từ chối hoàn tiền mà bên buôn bán lại ép buộc hoàn tiền thì sẽ phải trả gấp 5 lần tiền 6 phạm hợp đồng, gấp 5 lần. Viên gia chúng ta lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Vớ phải tên ở rể ăn hại này. Viên gia, đúng là bất hạnh. Trần đại nhân, sao ngài lại đến đây cứu cô? Giờ các người chỉ có hai lựa chọn. Một là đổi sản phẩm tương ứng, hai là trả gấp 5 lần tiền 6 phạm hợp đồng. Dù chọn cách nào, cũng đều là đường chết. Nhưng, ta có thể giúp cô. Ngươi muốn giúp thế nào? Đâu đến lượt ngươi lên tiếng. Viên tiểu thư, ta sẽ trả tiền 6 phạm hợp đồng cho cô. Cô hãy chuyển nhượng Tế Thế Đường cho ta, thế nào? Tế Thế Đường là của Viên gia ta. Rơi vào tay người ngoài, tuyệt đối không thể, cô hãy suy nghĩ cho kỹ. Hiện giờ, chỉ có Trần gia ta mới có thể bỏ ra số tiền lớn như vậy để giúp cô giao Tế Thế Đường cho chúng ta. Cô còn có thể giữ lại chút niệm tưởng. Nếu bị niêm phong, đó chính là đoạn tuyệt truyền thừa. Cha cô khổ tâm gây dựng bao nhiêu năm. Chẳng lẽ cô muốn trơ mắt nhìn Tế Thế Đường bị chôn vùi trong tay cô sao? Các người muốn chúng ta đợi đến bao giờ nữa đây? Không cho chúng ta câu trả lời, đồ trong tiệm này chúng ta tự lấy vậy. Đúng vậy. Chúng ta cần bột ngọc trai. Được, ta đồng ý. Tốt. Vậy, mời Viên tiểu thư soạn thảo một bản hợp đồng chuyển nhượng. Thẩm Văn, ngươi là cái thá gì? Còn không mau buông bổn quan ra. Nếu ta không buông thì sao? Kịch ngắn review. Viên tiểu thư, cô cứ để hắn làm càn như vậy sao? Người mất mặt là Viên gia cô đấy. Kẻ mất mặt là người mới đúng. Ngươi có ý gì? Mọi người, thật ra cách phân biệt thật giả rất đơn giản. Bên tay trái ta đây là ấn dấu của Trần gia, bên tay phải ta là ấn dấu của Viên gia ta. Tuy hai thứ này nhìn có vẻ không khác biệt, nhưng ấn dấu của nhà chúng ta đã qua xử lý đặc biệt, gặp nước không phai. Còn ấn dấu của Trần gia chỉ cần thả thẻ hội viên vào nước là có thể phân biệt được thật giả. Đâu là giả mạo? Vấn đề là ai là kẻ làm giả ấn dấu? Trong ấn dấu giả có chứa rất nhiều xạ hương, bình thường khó mà phát hiện, nhưng khi ngửi ra thì rất rõ ràng. Nhưng xạ hương là thứ cực kỳ quý hiếm, toàn Ninh Châu chỉ có, nhà Trần đại nhân là có.
ngài là gia chủ Trần gia. Chuyện này, ngài giải thích thế nào? Dạ hương là của Trần gia ta, không sai. Nhưng một bài này, bổn quan thật sự không hề hay biết. Chắc chắn là do hạ nhân làm. Bổn quan về phủ nhất định điều tra nghiêm minh. Vậy xin hỏi đại nhân, một tên gia nhân, không có lai lịch, không có tài nguyên, làm sao có thể trong thời gian ngắn, làm giả được số lượng lớn hàng giả lại tinh xảo như vậy chứ? Trần đại nhân, mời ông hợp tác điều tra, cùng chúng ta về nha môn một chuyến, ngươi to gan. Hôm nay dám động vào một cọng lông tơ của ta, ngày mai ta sẽ lột sạch bộ quan phục trên người ngươi. Yến bộ đầu, nên biết điều. Thì mới thăng quan tiến chức được. Trần đại nhân, ý ông là muốn hối lộ sao? Hiểu lầm rồi. Yến bộ đầu, mọi việc trong phủ ta đều do Vương quản gia lo liệu. Chuyện này chắc chắn là hắn làm. Chỉ là ta niệm tình hắn đi theo ta nhiều năm, nên mới muốn nhờ ngươi ở nha môn chăm sóc hắn một chút. Cái đồ đáng chết, còn không bao nhận tội. Lão gia, người không thể im miệng. Ngươi theo hầu hạ Trần phủ ta bao năm qua, Trần gia ta chưa từng bạc đãi ngươi. Yến bộ đầu, từ nay về sau không còn liên quan gì đến Trần gia ta nữa. Xin người mau chóng bắt hắn lại. Đại nhân, oan uổng quá, là hắn sai khiến, đều là hắn bảo ta làm. Nực cười, bản quan luôn quang minh lỗi lạc. Sao có thể làm ra loại chuyện âm hiểm, gian xảo này chứ? Giờ đã muộn rồi, bản quan xin cáo từ. Đứng lại, Trần đại nhân. Người của ông gây ra cho mọi người bao nhiêu là rắc rối. Có phải đến nói với mọi người lời xin lỗi hay không? Không xin lỗi thì đừng hòng đi. Xin lỗi đi. Phải đấy, xin lỗi đi, phải xin lỗi chứ. Thẩm Văn, được lắm, coi như người có gan, người đợi đấy. Sau này còn dám gây chuyện, ta cho Trần gia người phá sản. Xin lỗi, để mọi người đợi lâu rồi. Mọi người có thể cầm thẻ hội viên, lần lượt đến đội bột ngọc trai. Nếu có khách hàng cần khám bệnh, cũng có thể đến quầy, lần lượt đăng ký khám. Hôm nay, ta tự mình khám bệnh. Thôi, đi thôi. Về thôi. Nói tự mình khám bệnh mà. Người ta đi hết rồi, đều tại ngươi. Ai lại đi tìm một tên ăn mày khám bệnh chứ? Bình thường đăng ký khám của ta đều phải xếp hàng đến 3 tháng sau. Đại phu, cầu xin người cứu phu quân của ta với. Ta không khám ở đây. Nhưng mà tất cả đại phu trong thành Đinh Châu đều đã đi khám qua rồi, chẳng có chút tác dụng nào cả. Mời. Ngươi cởi y phục của ta làm gì? Nương tử, chúng ta đi thôi, ta không khám nữa. Ngươi bị cảm cúm dẫn đến nhiễm trùng đường hô hấp cấp tính. Nếu không tiếp nhận điều trị, sẽ chết đấy. Để tên ăn mày chữa bệnh, mới chết chắc đấy. Ngươi, cho phu quân ta uống cái gì vậy? Nếu phu quân ta có mệnh hệ gì, ta sẽ liều mạng với các người. Ấy, yên tâm đi. Ibuprofen, ngủ một giấc là khỏi thôi. Sao vẫn chưa tỉnh vậy? Chẳng lẽ chết thật rồi sao? Thẩm Văn, nói trước nhé. Cha không có nhà mà ngươi ra ngoài làm bậy, thì với Viên gia ta không có nửa xu dính líu. Ta nói vãn vãn này, nàng không thể tin ta một lần sao? Tin ngươi còn không bằng tin trên đời có ma. Tướng công, chàng thấy sao rồi? Tốt hơn nhiều rồi, Thẩm đại phu của là thần y, phu nhân, mau cùng ta. Cảm ơn Thẩm đại phu. Thuốc này cầm về uống, ngày một lần, sẽ nhanh khỏi thôi. Thuốc này hiệu quả tốt như vậy, chắc là rất đắt phải không ạ? Hôm nay là ngày đầu ta khám bệnh, tặng cho 2 người. Cảm ơn đại phu. Hôm nay ai còn muốn khám bệnh, đều miễn phí. Thẩm đại phu, người xem cho ta với. Ta cũng có bệnh. Ta cũng có bệnh. Phụ thân, nghe nói Thẩm Văn hiện giờ danh tiếng vang xa, bệnh nhân đều đến tế thế đường khám bệnh cả rồi, cứ tiếp tục thế này. Tên Thẩm Văn này, 5 lần 7 lượt đối đầu với Trần gia ta. Thật là không thể nhịn được nữa. Cha, ý của cha là đánh rắn phải đánh dập đầu, rút củi đáy nồi. Được, cứ làm như vậy. Viên gia phải tiêu đời. Tốt lắm, các vị hương thân phụ lão. Nhân dịp cảnh nhân lâu chúng ta mừng tân gia, từ hôm nay trở đi,
ta sẽ đích thân khám bệnh trong vòng 7 ngày. Bất kỳ ai mua thuốc ở Cảnh Nhân lâu chúng ta đều được hưởng ưu đãi giảm giá 50%. Không ngờ dân đen chúng ta cũng có thể được thái y khám bệnh. Đây chính là bậc vua chúa mới được hưởng thụ. Đúng vậy. Hơn nữa Cảnh Nhân lâu từ trước đến nay chỉ bán hàng cao cấp, giờ giảm giá một nửa, ai còn thèm đến tế thế đường nữa. Đúng vậy, đúng vậy. Thẩm Văn, ta xem người đấu với ta thế nào. Cha ơi, từ khi Cảnh Nhân lâu khai trương, chúng ta không có một đồng thu nhập nào, phải làm sao bây giờ? Trần gia chuyển cửa hàng cũ, không tiếc tiền của để sửa sang Cảnh Nhân lâu. Bây giờ không chỉ ở Đinh Châu, mà cả kinh thành này, quy mô lớn hơn họ cũng chỉ đếm trên đầu ngón tay. Cửa hàng tế thế đường chúng ta nhỏ như vậy, quả thật không phải đối thủ. Xong rồi. Hả? Thẩm Văn, người vẽ lò luyện đan là có ý gì? Vật này trông giống lò luyện đan, nhưng thực chất là máy đóng nang. Thẩm Văn, ta không mong người giúp được gì, nhưng ít nhất đừng có thêm phiền phức được không? Đây là đồ linh tinh gì vậy? Có nó rồi. Đánh bại Trần gia chẳng phải là chuyện trong nháy mắt sao? Thật là khẩu khí lớn quá đấy. Chỉ bằng một cái lò luyện đan cũng muốn đánh bại Trần gia ta sao? Xem ra các người thật sự là cùng đường bí lối, không còn đường nào khác rồi. Tiểu Hương Hương, tiễn khách. Khoan đã, Viên lão gia, lần này ta đến đây không phải để xem trò cười, mà là có một vụ làm ăn, muốn bàn bạc với các người. Đó chính là mua lại các người. Trần lão bản, ta cũng có một vụ làm ăn muốn bàn với ngươi, đó là mua lại Cảnh Nhân lâu. Ta trả 5.000 lượng. 5.000 lượng. Thẩm Văn, ngươi có biết Cảnh Nhân lâu của ta chỉ riêng mặt bằng đã trị giá 10 vạn lượng, ta nhắm chính là mặt bằng của các người, còn những thứ đổ bỏ đi kia, ta còn chẳng thèm lấy. Tên ăn mày thúi tha nhà ngươi, chuyện chẳng to tát gì lại còn ra vẻ ta đây. Nếu đã vậy, vậy thì chuyện làm ăn này không thể nào nói tiếp được nữa. Viên gia các người cứ chờ mà phá sản đi. Này, Trần lão bản, sau này đừng có khóc lóc cầu xin ta. Không phải Thẩm Văn, ngươi chọc giận hắn làm gì? Tuy hắn ta rất phiền phức, nhưng nhà bọn họ rất giàu có, Viên gia ta không chịu nổi đâu. Có ta ở đây thì không thể nào. Vãn Vãn, nàng hãy đưa bản vẽ này cho thợ thủ công, bảo bọn họ làm cho ta ngay trong đêm nay, sau đó dặn dò người làm theo hướng dẫn trên đây. Nhớ kỹ, chuyện này nhất định phải giữ bí mật. Người có thể đừng làm loạn nữa được không? Sự tình đã đến nước này, nàng còn cách nào khác sao? Lão gia, không xong rồi, khách hàng đều chạy sang tế thế đường hết rồi. Ta đến trước. Sao có thể như vậy được? Gió nào đưa Trần đại nhân đến đây vậy? Chẳng lẽ ngài cũng đến mua vương này sao? Vương là gì? Xem trí nhớ ông kìa, vương này là loại thuốc mới do ta nghiên cứu ra. Đàn ông uống một viên là mạnh mẽ vô song. Chỉ cần 50 văn thôi, Trần đại nhân có muốn thử không ạ? Mời. Kỳ lạ thật đấy. Nửa canh giờ rồi vẫn không có phản ứng. Hừ, làm màu. Theo lão phù thấy, đây rõ ràng là thuốc giả. Này, Trần đại nhân, ngài không thể ngậm máu phun người như thế. Đây là thuốc thật hay thuốc giả? Chúng ta tìm một người thử là biết ngay. Đây không phải là có phản ứng rồi sao? Trần đại nhân, xem ra không phải thuốc của ta không được, mà là người của ngài không được đấy. Đúng vậy. Không được, đúng vậy. Thế nhưng thuốc này của ngươi không phải chuyên trị không được sao? Thuốc của ta chỉ có thể chữa trị rối loạn chức năng, chứ không chữa được mất chức năng. Ai mà ngờ Trần đại nhân mới ở tuổi ngũ tuần đã hoàn toàn bất lực rồi. Vô liêm sỉ, Thẩm Văn, người xuất thân bần hàn, vừa mới học được chút da lông về y thuật, sao có thể trong thời gian ngắn ngủi đã nghiên cứu ra được một loại thuốc mới? Mọi người, bản quan xin lấy danh dự ra đảm bảo, đây chắc chắn là thuốc giả. Trần đại nhân, ngài nghi ngờ đây là thuốc giả, không phải là cho rằng ta học y thuật kém cỏi, không chế tạo ra được thuốc mới sao? Vậy thì chúng ta so tài một phen, ngài ra đề. Thẩm Văn, ngươi điên rồi, ông ta là viện sứ Thái y viện, lãnh đạo các ngự y, ngươi chỉ là một kẻ xuất thân bần hàn, sao có thể so với ông ta được? Đây không phải là tự dứt nhục nhã sao?
Tự dứt nhục nhã là ông ta. Được, nếu ngươi thắng, bản quan sẽ dâng sớ từ chức. Còn nếu ngươi thua, bản quan sẽ định tội ngươi buôn bán thuốc giả, giết sạch cả nhà ngươi. Được, nhất ngôn ký xuất. Ngươi điên rồi, ngươi đâu, mang bút mực đến đây. Đây là đang chữa bệnh đấy. Có câu nói xưa, một tay chữ đẹp. Biết thổi sáo, 3 ngón tay bắt mạch, 4 mua y phục. Nói về một vị đại phu giỏi, không chỉ cần biết chữa bệnh, còn phải có tài viết lách, tài ăn nói. Vòng đầu tiên này, lão phu sẽ so tài viết chữ với người. Quý vị đang xem trên kênh YouTube Đây là đang chữa bệnh, Kịch ngắn review. sao lại so tài viết chữ vậy? Cha Chúc từng quý nói, vị có nếu những như đơn sự thuốc là thư một giãn. nét chữ đẹp, bệnh nhân nhìn sẽ thấy vui mắt. Lúc này họ sẽ tin tưởng ngươi, tôn trọng ngươi. 10 phần bệnh cũng sẽ vơi đi một phần. Nhưng nếu chữ viết xấu, loằng ngoằng, bay lượn, bệnh nhân nhìn vào có vui được không? Tự nhiên sẽ không đến nữa. À, thật ra không đến cũng là chuyện nhỏ. Chỉ sợ vì chữ viết xấu, bắt nhầm thuốc. Vậy thì lỡ mất tính mạng người ta. Nói như vậy, đừng nói là ta, thay tất cả thầy thuốc bây giờ đến đây, ai cũng phải bó tay. Bó tay là y nói xong đời rồi. Kết quả ngươi không làm được. Ta còn tưởng ngươi làm được chứ. Vậy sao ngươi lại nhận lời ông ta? Biết thế ta đã không tin ngươi rồi. Viên gia ta sắp bị ngươi hại chết rồi. Bản quan từ nhỏ theo danh sư học thư pháp. Tuy không được cái cốt yếu, nhưng cũng học được chút ít. Mời mọi người xem. Chữ đẹp, thật là chữ đẹp. Chỉ mong thế gian người người không bệnh tật. Trên bóng giá thượng, dược sinh trần, tích tụ bách thảo. Nghe Trần đại nhân là thái y thư pháp tốt nhất. Hôm nay được gặp, quả nhiên đồn đúng như lời. Đúng vậy, chữ này bút mực phóng khoáng, như có rồng rắn bay lượn trong đó. Trần đại nhân quả nhiên chữ như người. Hơn nữa tấm lòng này cứu đời giúp người, có thể nói là tràn đầy trang giấy. Thật khiến người ta kính nể. Không dám, không dám. Bậy bạ viết ra thôi. Thẩm Văn, tới lượt ngươi. Được. Xin mời mọi người xem. Hôm nay có hoạt động giảm giá tích điểm tặng trứng gà. Thẩm Văn, chữ ngươi không những viết xiên xẹo vèo vọ, mà nội dung cũng là chó má. Hiệp này là bản quan thắng. Ấy, đừng vội. Việc hành y xem chữ là bởi y học xuất phát từ Nho gia. Mà Nho gia còn nói phải để cho bách tính được lợi ích thiết thực, thu hoạch thiết thực. Cho nên nói, chúng ta phải xem bách tính. Thấy ai thắng, nực cười. Sao có thể có người vì lợi ích nhỏ nhoi mà không màng danh tiết? Mọi người nói xem có đúng không? Đừng tranh, đều có. Một giỏ trứng gà này là mua chuộc được các ngươi rồi. Chúng ta bách tính có thể chữa bệnh là được, chứ đâu thể ăn thay cơm. Đúng vậy, bây giờ một giỏ trứng gà cũng phải 50 văn, thế này chẳng phải uống thuốc à? Thật hay giả, kệ nó đi. Còn nữa không, Trần đại nhân, hiệp đầu này là ta thắng rồi. Dân đen như ngươi, ngu không ai bằng. Hiệp thứ hai này, bản quan sẽ đấu khẩu với ngươi. Ngươi dám hay không? Có gì mà không dám. Hồi đi học, ta còn là quán quân hùng biện đấy. Ngươi đừng có mà giả vờ nữa. Người ta là viện sư thái y viện đấy. Hoàng đế nội kinh, thương hàn luận, kim quý yếu lược, quyền nào mà chẳng thuộc lầu lầu. Ngươi tam tự kinh còn không biết, lấy gì mà đấu với người ta? Nàng yên tâm, ta nhất định thắng. Lần này người mất mặt nhất định là hắn. Trần đại nhân, xin mời ra đề. Vậy thì lấy thuốc làm đề mà đối câu đối. Đối không được coi như thua. Đèn lồng, lồng đèn. Vỏ giấy hóa ra chỉ chắn gió. Giá trống, đỡ trống. Trần bì không thể, gõ nửa tiếng hạ. Tránh nóng nhất nên ở nhà trúc sâu. Thương hàn đặc biệt hay dùng tiểu xài hồ. Hoa hồng đờ hương thơm ngào ngạt 8-9 dặm. Hạt hoài lớn, mỗi ngày uống 5-60 viên. Sao có thể như vậy? Trần đại nhân, ông đã ra 3 đề rồi. Lần này đến lượt ta chứ. Nghe cho rõ đây, ta ra. Xoa bóp bấm huyệt. Xoa bóp bấm huyệt. Được. Câu đối này có vẻ lạc đề, nhưng lại ẩn chứa ý nghĩa dưỡng sinh. Hay. Đúng vậy, và đọc lên rất êm tai, cực kỳ có nhịp điệu. Không ngờ tên ở rể nhà họ Thẩm này lại có tài năng như vậy.
Thẩm Văn, câu tuyệt cú này, ngươi mua từ đâu vậy? Nếu để bọn họ biết được, ý nghĩa thực sự. Trần đại nhân, nếu ngươi không đối lại được, có thể coi như ta thắng. Ta đối, Đường Quy hạ thủ ông. Vậy ta đối, Lục vị địa hoàng hoàn. Không được, không được. Trần đại nhân, sao người không cười nữa? Ta vẫn thích người lúc trước hơn, kiêu ngạo bất khuất. Thẩm Văn, ngươi đừng đắc ý quá sớm. Có lẽ hai ta cuối cùng bất phân thắng bại. Cũng chưa biết chừng. Ôi chao, Trần đại nhân. Ngài đường đường là viện sử Thái y viện. Thẩm Văn chỉ là một tên ăn mày xuất thân. Hòa hắn bất phân thắng bại. Thì có gì khác biệt so với thua cờ chứ? Mọi người nói, có đúng không nào? Đúng vậy, đúng vậy, đúng vậy. Tất cả im lặng cho ta. Thẩm Văn, bản quan muốn cùng ngươi luận bản y thuật. Nếu có bệnh gì nan y, bản quan chữa được. Ngươi chữa không được, thì coi như bản quan thắng. Trần đại nhân, ngươi thật quá vô liêm sỉ. Ngươi nói gì? Ta nói ngươi vô liêm sỉ. Vừa rồi còn đấu khẩu đấu văn. Bây giờ thấy tình thế bất lợi, lại nói luận bản y thuật. Vừa rồi sao ngươi không nói? Thật quá tệ. Thật quá tệ. Hay là thế này đi Trần đại nhân, không bằng ngươi nhận thua đi. Sau đó đem cảnh nhân lâu của ngươi chuyển nhượng cho chúng ta. Trần đại nhân, thua nữa thì không xuống đài được đâu. Thù này không trả không được. Hôm nay ta nhất định phải cùng tên ở rể Viên gia này phần cao thấp. Bệnh này gọi là bệnh hột cơm, là do âm dương mất cân bằng, càn huyết nhiệt táo gây ra. Dùng của Kha Tử và gạo nếp làm thuốc đắp. Mỗi ngày một lần, ngàn ngày có thể khỏi. Nói thì cũng đúng, nhưng mà ngàn ngày thì lâu quá. Ta có cách, có thể chữa khỏi ngay lập tức. Múa diều qua mắt thợ. Ăn đi, ăn đi. Bọ ngựa vậy mà thật sự ăn hết nốt ruồi rồi. Lão tiên sinh cảm thấy thế nào ạ? Chỉ là cảm thấy trên mặt hơi ngứa ngứa tê tê. Vậy là đúng rồi, nốt ruồi của lão tiên sinh đã được loại bỏ rồi. Sau khi về nhà thì nhớ ăn nhiều rau củ quả, tránh bị nhiễm trùng lại. Vậy thì đa tạ công tử. Mọi người, con bọ ngựa này là loài động vật chuyên ăn đồ mục nát. Chỉ cần đặt nó bên cạnh nốt ruồi, bọ ngựa xuất phát từ bản năng của động vật sẽ ăn nó. Nhưng mà trong quá trình này cần chú ý vệ sinh, tránh bị nhiễm trùng lại. Hóa ra là này, Thẩm Văn, cách hay như vậy mà ngươi cũng nghĩ ra được. Liệu pháp sinh học, thao tác cơ bản. Vậy bị trí ở mông có ăn được không? Tà môn ngoại đạo. Xin hai vị đại nhân cứu lấy con gái ta. Con gái ta mấy hôm trước bị đau bụng, lúc đầu cũng không để ý lắm. Sau đó tình hình ngày càng nghiêm trọng, không làm được việc gì cả. Cho đến tối hôm qua, đau đến mức ngất đi, đến giờ vẫn chưa tỉnh. Cha nó mất sớm, ta chỉ có một đứa con gái này. Cầu xin đại phu cứu lấy nó, có bản quan ở đây. Còn sợ bệnh của con gái người không chữa khỏi sao? Người đâu? Bản quan muốn bắt mạch qua dây. Bản quan muốn bắt mạch qua dây. Bắt mạch qua dây, này này, đây chính là tuyệt kỹ đó. Cảm ơn đại nhân. Bắt mạch qua dây này là tuyệt kỹ của Trần Quốc Trung. Không phải xem bệnh cho hoàng thượng, tuyệt đối không tự ý sử dụng. Văn, hay là chúng ta thôi đi. Chuyện cho qua đi được rồi, kỹ năng tầm thường đều là chuyện nhỏ. Xem tiếp đi, nghe kỹ vào. Ê, đã nửa canh giờ rồi, sao không có động tĩnh gì vậy? Chẳng lẽ ngủ rồi sao? Bệnh của con gái ta không thể trì hoãn được. Ấy, tỉnh rồi, tỉnh rồi. Mạch của nữ tử này yếu ớt, kinh lạc không thông, thêm vào đó lá lách ẩm, dạ dày nóng, kế đến âm dương chi khí thoát ra ngoài da, cho nên mới mắc bệnh đậu mùa. Ôi, Trần đại nhân, chỉ với một sợi dây nhỏ này, ngài có thể nhìn ra nhiều điều như vậy, ngài không nhìn nhầm chứ? Láo xược, bắt mạch qua dây của bản quan từng được hoàng thượng đích thân khen ngợi. Ngươi đang nghi ngờ thánh thượng sao? Vậy ngươi giải thích thế nào đây? Trần đại nhân, xem bệnh hay lắm. Lừa đảo, đúng vậy, đây là lừa đảo. Sao lại chữa bệnh cho con gái ta như vậy? Thẩm Văn, ngươi dám lừa gạt bổn quan, rõ ràng là vỡ hoàng thể. Ngươi lại cứ khăng khăng là hoàng đàn, còn được hoàng thượng tán thưởng. Ngươi rốt cuộc đã chẩn đoán sai cho hoàng thượng bao nhiêu lần rồi? Phải tội gì đây hả?
Vỡ hoàng thể là do nữ nhân khi đến kỳ kinh nguyệt bị thương ngoài da mà ra, kinh nguyệt không đều, lẽ ra phải mặt mày trắng bệch, sao có thể toàn thân vàng vọt được. Mọi người xem, Thẩm Văn rõ ràng là không hiểu y thuật, hắn ta đang cố tình hãm hại bổn quan. Các ngươi ngàn vạn lần đừng để hắn ta lừa gạt. Toàn thân vàng vọt là bởi vì nhà họ có người đàn ông chết, không có người lao động, thiếu dinh dưỡng mà ra. Ngươi xem vị đại thẩm này, rõ ràng rất yếu ớt, việc nặng trong nhà đều do cô gái này làm cả, nàng ta có khả năng bị vỡ hoàng thể không? Trần đại nhân, ngươi thân là người chữa bệnh, lại không biết thấu hiểu bệnh nhân, thật uổng công làm thầy thuốc. Nếu đã như vậy, vậy ngươi có cách nào chữa trị không? Vỡ hoàng thể gần như là bệnh nan y. Ngươi nếu chữa khỏi, bổn quan lập tức cởi bỏ bộ quan phục này. Được rồi, Trần đại nhân, đây chính là người nói đấy. Tiểu Hương Hương. An Nhi, con có thể xuống đất được rồi. Tỉnh dậy, đã thấy khỏe hơn nhiều rồi. Điều này không thể nào. Ngươi nhất định là đã dùng yêu thuật gì rồi. Không có gì. Chỉ là cho ngươi một chút kinh ngạc nho nhỏ từ y học hiện đại thôi, không có gì to tát cả. Truyền dịch là khỏi thôi. Trần đại nhân, hãy thực hiện lời hứa của ngươi đi. Ngươi. Ôi, Trần đại nhân, vừa rồi là ngươi yêu cầu mọi người làm chứng cho ngươi đấy, đến lúc này rồi mà còn muốn nuốt lời sao? Ta làm chứng. Đã cho ngươi cơ hội rồi, ngươi cũng vô dụng thôi. Ngươi. Trần Quốc Trung, ngươi thân là viện sứ, vì lợi ích cá nhân không phân biệt phải trái, làm khó dễ ta. Ngươi và ta đều là người trong ngành y, ta thật sự thấy ghê tởm ngươi. Ngươi làm ông nhục y đức. Làm ông nhục y đức, vậy chẳng phải ngươi tự bôi cho chát chấu vào mặt mình sao? Trần đại nhân, biết vì sao thuốc cường dương của ngươi không có tác dụng? Bởi vì thứ đưa cho ngươi vốn là giả. Nếu không thì làm sao dụ ngươi mắc cầu được? Cởi bộ quan phục này ra. Lão già, ngươi trúng kế rồi. Ngươi, các ngươi. Đáng đời, đây hoàn toàn là tự làm tự chịu. Tiểu Hương Hương, tiễn Trần đại nhân. À không, tiễn Trần gia chủ về phủ. Vâng, tiểu thư. Nhục nhã. Không giết Thẩm Văn, ta thể không làm người. Quý vị đang xem Cha, kênh bớt ra, YouTube còn có một kế. kịch ngắn review. Đã chơi công khai không lại, chi bằng Chúc quý vị có những phút chúng giây ta thư chơi giãn. ầm với hắn. Được. Chỉ cần lật đổ được viên gia, còn cứ việc ra tay đi. Thú vị. Vừa rồi ngươi nói đây gọi là gì nhỉ? Ông ăn quan. Được. Lão Phù đã lâu rồi không vui như vậy. Nếu không phải ngươi hạ bệ Trần Quốc Trung, lão Phu còn không biết đến khi nào mới chút được cơn giận này. Chỉ là chút mưu mẹo nhỏ thôi, vẫn là cách huấn luyện mà chúng ta đã rèn luyện tốt hơn. Không ổn rồi, lão gia. Trước đó 4 nhà thuốc cung cấp cho chúng ta đều dừng hợp tác với chúng ta rồi, Trần gia trả thù nhanh thật. Giờ Tế Thế Đường mới có chút khởi sắc. Nếu như dược liệu bị cắt, vậy chẳng phải chúng ta lại phải đóng cửa sao? Cái này phải làm sao đây? Cha, người đừng lo lắng, còn đến 4 nhà thuốc lớn đó thăm dò tình hình, xem có còn đường thương lượng không. Đừng đi cũng vô ích thôi. Trần gia chắc chắn là đã nhờ Trần Quý Phi gây áp lực với họ, ta phải nghĩ cách khác. Hương, tay cô sao vậy? Không sao ạ. Chuyện khi nào vậy? Chắc chắn là Trần gia làm, lúc nô tỳ đưa Trần lão gia về phủ bọn, họ nói đây là trả lại roi cho nhà chúng ta, quá đáng. Ỷ mạnh hiếp yếu, tính gì chứ? Dám động đến người của ta, Trần gia cứ chờ mà phá sản đi. Công tử mời ngài dùng trà. Đây là trà hoa, ta đặc biệt chuẩn bị cho công tử, không biết có hợp khẩu vị của công tử không? Trắng trẻo thật. À không, phải nói là rất mịn màng. Công tử xem như là ân nhân tái tạo của ta, nếu có yêu cầu gì, cứ nói thẳng, bổn quận chúa nhất định giúp đỡ. Vậy quận chúa, ta không vòng vo nữa. Ta muốn nhờ quận chúa hãy giúp ta truyền một tin tức, hãy nói rằng vương phủ có được một loại thần dược có thể trị tận gốc bệnh ghẻ lở, tên là Thanh Hào Tố. Thanh Hào Tố? Chính là cái này. Thẩm công tử, bổn quận chúa thừa nhận y thuật của ngươi của thật có điểm độc đáo, nhưng bệnh ghẻ lở này là loại bệnh khó chữa đã hoành hành hơn ngàn năm, thường phải uống rất nhiều thường sơn, kết hợp với châm cứu, trích máu mới có thể chữa khỏi.
Viên thuốc nhỏ bé của ngươi dựa vào đâu mà trị tận gốc? Chính là viên thuốc nhỏ bé này đã giúp đất nước ta vào năm 21 đã xóa sổ bệnh ghẻ lở. Hơn nữa theo ta được biết, phương thuốc trị bệnh ghẻ lở của Vũ Triều ta có đến mấy chục loại, dùng đến Thanh Hào cũng chỉ có duy nhất một loại. Hơn nữa cũng chỉ là ghi chép trong những phương thuốc dân gian, cũng không nói rõ hiệu quả của nó như thế nào. Như vậy thì làm sao trị được bệnh ghẻ lở, xứng đáng là thần dược được. Quận chúa, đừng nghi ngờ, hãy tin tưởng trước đã. Chuyện này không chỉ liên quan đến danh tiếng của vương phủ ta, mà còn liên quan đến tính mạng của hàng vạn người. Lần này, nếu ngươi không cho ta một lời giải thích, sợ rằng ta không thể tin ngươi. Còn giải thích cái gì nữa? Con gái, ngồi xuống đi, loại người như thế này thì nên đuổi hắn ra ngoài.爹， Không phải người đến kinh thành sao? Sao lại về sớm vậy? Nghe nói, bệnh ghẻ lở trên mặt con đã khỏi rồi, nên ta vội vàng quay về xem sao. Con gái, trên mặt con, thật sự là không còn một chút dấu vết nào nữa. Con trở nên xinh đẹp hơn rồi. Đây đều là công lao của Thẩm Văn. Bản vương ngày khác nhất định sẽ đến phủ bái phòng. Vương gia không cần khách sáo. Từ bao giờ đến lượt ngươi? Dạy bổn vương làm việc hả? Cút ngay, nếu không ta gọi người đấy. Cha, là hắn. Dù hắn là ai, bổn vương ta chưa từng thấy kẻ ngạo mạn nào như vậy, biết bao danh nghi dày công nghiên cứu, cả đời tâm huyết, đều không chữa khỏi được bệnh đậu mùa. Hắn chỉ dựa vào cái miệng mà có thể chữa khỏi sao? Vương gia, ta không lừa ngài đâu. Bệnh đậu mùa này đừng nói là Vũ Triều, từ xưa đến nay không ai hiểu rõ hơn ta. Vậy ngươi nói xem, bệnh đậu mùa là do đâu mà ra? Bệnh đậu mùa là do muỗi đốt gây ra. Do virus đậu mùa gây ra, còn có thể lây từ mẹ sang con và qua đường máu. Bệnh sốt rét rõ ràng là do chúng tà khí. Con gái, tên này căn bản không biết gì về y thuật, chắc chắn là muốn lợi dụng vương phủ để lừa đảo. Nói, là ai phái ngươi tới? Điên à, không rảnh đôi co với ngươi. Vương gia, không hay rồi, lão phu nhân lại lên cơn đau rồi. Cái gì? Lúc ta rời phủ vào kinh, đã dặn dò các ngươi phải chăm sóc lão phu nhân cho tốt. Ngươi làm ăn kiểu gì vậy? Ngươi đâu? Lôi ra ngoài, đánh cho ta. Lão già tha mạng. Tiểu nhân oan uổng. Tiểu nhân luôn túc trực bên cạnh lão phu nhân, vừa rồi lão phu nhân đang dùng bữa, không hiểu sao bỗng nhiên ngất xỉu. Ngươi lùi xuống đi. Vâng. Chuyện này không liên quan đến bọn họ. Trong thời gian người rời phủ, lão phu nhân đã ngất xỉu 3 lần rồi. Gì cơ? 3 lần? Thái y đâu? Đã gọi thái y chưa? Thái y đã đến xem rồi. Ông ta nói bảo chúng ta chuẩn bị hậu sự. Người không sao chứ? Thật là một lũ vô dụng. Người nói gì vậy? Ta nói lũ thái y này thật là một lũ vô dụng. Lão phu nhân mắc bệnh huyết áp cao, nghiêm trọng là thật, nhưng lại trực tiếp bảo chuẩn bị hậu sự. Đây chẳng phải là muốn người ta chết sao? Thẩm công tử, người có cách nào có thể chữa khỏi cho bà nội ta không? Con gái, đừng để hắn lừa. Ngay cả thái y của thái y viện cũng không thể chữa khỏi, để cho một người không biết y thuật, làm sao có cách được? Nếu để hắn trần trị, chẳng phải là khiến người ta chê cười phủ chúng ta không có người hay sao? Làm tổn hại uy nghiêm của vương phủ ta sao? Ta chữa bệnh cho mẫu thân ông là làm tổn hại uy nghiêm vương phủ. Vậy sao? Uy nghiêm vương phủ của ông cũng thật là ít ỏi. À, đừng quên là ta đã chữa khỏi căn bệnh trên mặt con gái ông đấy. Ngươi là Thẩm Văn. Con gái? Hắn chính là Thẩm Văn mà con nhắc đến trong thư. Đúng vậy. Vừa rồi con chưa có cơ hội nói với cha, hắn chính là người đã chữa khỏi căn bệnh trên mặt con. Không ngờ Thẩm công tử lại trẻ tuổi như vậy. Lão phu cứ tưởng cao nhân như ngươi, không nói là gần tuổi xưa nay hiếm, thì cũng đã ngoài 60 rồi. Quả thật là anh hùng xuất thiếu niên. Chẳng trách cha cô lại không biết ta là ai. Lúc thi y, cha ta đang bận việc ở kinh thành, nên chỉ nghe danh tiếng, chưa từng gặp mặt. Vừa rồi chắc hẳn ông ấy coi ngươi là kẻ ba hoa khoác lác mà thôi. Công tử, ngươi vừa nói có thể chữa khỏi bệnh cho mẫu thân ta, không biết bây giờ ngươi có thể đến thăm khám cho mẫu thân ta được không? Chuyện đó thì dễ thôi, nhưng ta sợ làm tổn hại đến uy nghiêm của vương phủ, để người ngoài biết được thì mất mặt vương phủ lắm. Công tử, vừa rồi là bổn vương có mắt như mù, xin người bỏ qua cho, cứu lấy mẫu thân ta. Thẩm công tử, xin người, được không? Ta chỉ là nhất thời lỡ lời. Sao ta có thể thấy chết mà không cứu? Vương gia, mau đứng lên. Ta xin cam đoan, nếu ta không cứu được phu nhân, thì sẽ lấy đầu này cho ngài làm bóng đá. Quận chúa, hãy xắn tay áo của bà cô lên, cho lộ cả cánh tay.
Đây là vật gì vậy? Sao ta chưa từng thấy bao giờ? Đại phu nào lại dùng thứ này để khám bệnh? Cái này á, là máy đo huyết áp. Cả Đại Vũ Triều này chỉ có duy nhất cái này thôi, nên cô chưa thấy bao giờ. Thứ này thật sự có thể chữa khỏi bệnh cho bà ta sao? Cô có biết câu nghi người thì không dùng, dùng người thì không nghi ngờ không? Hay là cô đến đây không? Không cần. Thẩm công tử xuất chúng, ta biết chứ. Ta chỉ sợ cha ta sẽ lại trách phạt ngươi. Hóa ra là lo lắng cho ta. Lão phu nhân, không sao, chỉ là huyết áp cao bình thường thôi, uống 2 viên thuốc hạ huyết áp là sẽ ổn thôi. Bà nội tỉnh rồi. Ta bị sao thế này? Ta nhớ lúc đó ta đang ăn cơm. Bỗng nhiên trước mắt tối sầm. Mẹ, con cứ tưởng không gặp lại người nữa. À, vị này là Thẩm công tử, là ân nhân cứu mạng người đó, còn không mau cảm ơn người ta đi. À, Thẩm công tử, hôm nay nếu không có công tử ra tay tương trợ, sợ là bà nội đã đại ân đại đức, không biết lấy gì báo đáp. Chuyện người bàn với ta đã nói với phụ thân rồi. Ta còn muốn hỏi thêm một câu, tại sao người lại chọn Vương phủ chúng ta? Bởi vì người ta thường nói Ninh Châu muốn mưa, Vương phủ có gió trước. Quận chúa, ta đảm bảo với cô, chuyện này tuyệt đối sẽ không liên lụy đến Vương phủ. Được, ta sẽ lập tức cho người đi tung tin tức. Hoàng thượng nổi trận lôi đình, nếu không có sức mạnh của bổn cung, chỉ sợ ngươi đã bị đoạt mạng từ lâu. Ngươi đến sớm kết thúc mọi chuyện, ý định tái phục chức vụ công tác, cứ an tâm, chuẩn bị tiền cho bổn cung. Trần Quý phi, con gái này của ta, trước mặt ta đây, mà còn bày đặt cái vẻ quý phi, thật là không thể chấp nhận được. Nhi thần nhận được, tin tốt đây. Ngồi đi. Nghe nói Viên gia vì không có nguồn thuốc nên đã ngừng sản xuất hoàn toàn. Ta đoán, bây giờ họ chỉ có thể thu mua từ một số từ người bán lẻ để duy trì hoạt động cơ bản của hiệu thuốc. Đúng rồi, con phải duy trì mối quan hệ với 4 thương gia thuốc lớn, kẻo họ sinh ra bất mãn, gây ra biến cố. Cha yên tâm đi, họ không có cái gan đó đâu. Con vừa bảo 4 thương gia thuốc lớn bán hết cây thanh hao cho con với giá rẻ, bọn họ còn chẳng dám hó hé gì. Con trai, con thu mua nhiều thanh hao như vậy là muốn làm gì? Cha còn chưa biết sao? Có tin tức từ Vương phủ nói rằng trên đường về kinh, Vương gia đã tình cờ có được một phương thuốc có thể chữa khỏi bệnh sốt rét, tên là Thanh Hào Tố. Hiện giờ bệnh sốt rét đang bùng phát ở Tây Nam, Vương gia nhất định sẽ dâng phương thuốc này lên triều đình để cứu trợ thiên tai. Đến lúc đó, nhu cầu về thanh hao nhất định sẽ tăng vọt, giá cả cũng sẽ tăng theo. Nhà chúng ta nắm trong tay lượng lớn thanh hao, chẳng phải là sẽ phất lên như diều gặp gió sao? Đến lúc đó, chúng ta muốn diệt trừ Viên gia, chẳng khác nào bóp chết một con kiến. Lương Nhi, ta thấy việc này còn phải tính toán lâu dài. Tốt nhất chúng ta nên quan sát thêm đã. Cha, tại sao vậy? Đây chính là cơ hội tuyệt vời của nhà chúng ta, không thể bỏ lỡ. Trong một cuốn sách cổ và phương thuốc, quả thực có ghi chép một phương thuốc chữa bệnh sốt rét, một nắm thanh hoa, ngâm với 2 lít nước. Vắt lấy hết nước cốt rồi uống. Nhưng phương thuốc này công hiệu rất ít. Nói gì đến trị tận gốc. Cho dù có thể chữa khỏi, chúng ta cũng không biết tỷ lệ thành phần cụ thể của nó như thế nào. Vụ làm ăn này có quá nhiều biến số. Cha, từ khi nào mà cha lại thận trọng như vậy? Chúng ta đã từng bị Thẩm Văn lừa gạt, bị hắn qua mặt, không thể không đề phòng. Đáng tiếc là ta đã bị cách chức. Những đồng nghiệp cũ ở Thái Y viện cũng đều cắt đứt liên lạc với ta. Chị con thì lại đang ở trong cùng, không tiện hỏi thăm. Nếu không chúng ta có thể thăm dò thực hư trước rồi. Cha, đây là tin tức mà con phải bỏ ra rất nhiều tiền mới có được từ phủ thân vương. Không thể nào là giả được. Con định không chỉ mua hết thanh hao của 4 hiệu thuốc mà lớn, còn mua hết toàn bộ ở Đinh Châu. Chúng ta không chỉ kiếm được đầy bát đầy túi, mà còn coi như là giúp triều đình một việc lớn. Đến lúc đó, đừng nói là cha được khôi phục chức vị, mà cho dù là thăng quan tiến chức, cũng không phải là không thể. Được, cứ làm theo lời con nói. Sao lại không vui? Đừng làm phiền ta. Vừa mới nhận được tin
Vương gia có được một vị thuốc chữa bệnh sốt rét rất hiệu nghiệm, cần dùng rất nhiều thanh hao. Bây giờ 4 hiệu thuốc lớn đều không chịu bán cho chúng ta, ngay cả những người bán lẻ cũng đều bị Trần Lưu Hương mua hết rồi. Nếu để nhà bọn họ làm lớn mạnh, thì chúng ta còn đường sống sao? Chỉ vì chuyện này thôi sao? Ta có cách. Đây. Các vị bằng hữu làm dược liệu. Xin bỏ chút công sức mua thanh hao, nguyện trả giá cao hơn, giá thị trường gấp 5 lần, để mua thanh hao nếu đã ký kết hợp đồng. Sẵn sàng bồi thường 6 phạm hợp đồng. Thẩm công tử, lời này là thật sao? Ngàn lần vạn lần là thật. Ta biết hai vị lão bản hiện tại không có sẵn tiền mặt, vậy bán toàn bộ số thanh hao trong tay cho ta thế nào? Nhưng chúng ta đã có hợp đồng với Trần gia rồi. Cho dù ngài có đồng ý bồi thường 6 phạm hợp đồng cho chúng ta, sợ là Trần gia bên kia cũng sẽ không để yên đâu. Chắc hẳn giá Trần gia đưa ra còn không bằng giá thị trường. Hai vị lão bản, trên đời người ta chen chúc nhau vì lợi, người ta bon chen cũng vì lợi. Chúng ta làm ăn buôn bán không phải là vì kiếm tiền sao? Thế mà hai vị lại làm ăn thua lỗ. Vì cái gì chứ? Chẳng lẽ là vì Trần gia nhớ ơn các vị sao? Thẩm Văn, hắn đã cắt đứt nguồn cung của Viên gia ta rồi, chẳng phải là rõ ràng không ưa chúng ta sao? Ta thấy, thôi bỏ đi. Người ta đó là bị Trần Quý phi ép buộc, nếu không thì ai mà đỡ. Bỏ qua số bạc trắng. Hai vị lão bản, có phải vậy không? Đúng vậy, đúng vậy. Chúng ta cũng là thần bất do kỳ. Hai vị lão bản. Chuyện hợp đồng, chưa cần vội, cho phép ta bàn bạc lại với người làm. Còn bàn bạc gì nữa? Người không nghĩ tới, tiền 6 phạm hợp đồng này nhỡ đâu Viên gia không chịu thì sao? Hai vị lão bản, xin dừng bước. Tiền 6 phạm hợp đồng này hai người cứ cầm lấy trước đã. Biết Trần gia không dễ chọc, nhưng mà bất kể kết của bàn bạc thế nào thì cũng cứ nhận lấy số tiền 6 phạm hợp đồng này trước đã. Còn do dự gì nữa, ký hợp đồng với họ đi. Như vậy là bất kể kết của thế nào thì số tiền này cũng là của chúng ta. Vậy nếu chúng ta tìm Trần gia để họ chủ động hủy hợp đồng, vậy chẳng phải chúng ta không phải mất bạc sao? Sao ta không nghĩ ra nhỉ? Chúng ta đi tìm Trần gia nói phải trái. Ta đã nói gì nào? Lòng tham của con người là không có giới hạn. Vậy người nghĩ họ có thể hủy hợp đồng với Trần gia sao? Sao có thể? Bọn người như 4 nhà thuốc lớn này, chỉ cần Trần Lưu Hương thổi gió bên tai họ một chút là họ sẽ quay ngoắt lại ngay. Chúng ta ở đây diễn trò, chẳng phải uổng công sao? Ngốc quá. Diễn thì phải diễn cho trọn vẹn. Nếu không Trần gia sao tin được? Cứ chờ xem. Phụ thân, con nói tin tức về Vương phủ không sai chứ? Viên gia ngày càng sa sút, còn Trần gia chúng ta ngày càng hưng thịnh. Cứ thế này, không quá nửa tháng, có thể chiến thắng mà không cần đánh. Vẫn là con trai ta có nhãn quan. Ta, hú hồn, hú vía. Thiếu gia, không ổn rồi. Tứ đại dược thương, Tôn lão bản và Lý lão bản tới cửa rồi, nói là muốn hủy hợp đồng. Ta thấy bọn họ là chán sống rồi. Dám đến Trần gia ta làm càn, không cho bọn họ một bài học. Ta xem bọn họ có biết Ninh Châu thành này ai là người định đoạt. Dừng tay. Là hai vị muốn đến hủy hợp đồng. Có thể nói cho bản quan lý do được không? Trần gia chủ, hiện nay giá thị trường của thanh hao so với lúc chúng ta và Trần gia ký hợp đồng đã tăng gấp 3 lần. Tại hạ đang cần tiền gấp. Mong ngài tạo điều kiện. Gấp 3, chỉ gấp 3 thôi sao? Ta cho ngươi là được. Đó cũng chỉ là giá thị trường. Viên gia sẵn sàng trả gấp 5 lần giá thị trường. Ta đã nói mà. Thì ra là Viên gia dở quỷ. Hai vị lão bản, hiện tại hai vị công nhiên đối đầu. Trần công tử, làm ăn không phải như vậy. Trước đây đã đồng ý với ngươi cắt nguồn hàng của Viên gia, kết quả Trần gia các ngươi cũng không quan tâm đến số hàng tồn đọng của khiến chúng ta tổn thất một khoản lớn. Hiện tại giá thành hao tăng cao, chúng ta mới nghĩ bù đắp lại chút tổn thất. Đúng vậy, có thể khiến chúng ta tổn thất, nhưng không thể không cho chúng ta kiếm tiền. Trần lão gia, xin hãy giúp đỡ, hủy hợp đồng với chúng ta đi. Hai vị lão bản đều đã trúng quỷ kế của Thẩm Văn rồi. Trần lão gia, ý của ngài là hai vị đều là người thông minh, sao có thể hồ đồ đến mức thực sự tin Viên gia có năng lực tranh giành với Trần gia chúng ta chứ? Ý của ngài là Thẩm Văn đang hư trương thành thế. Đúng vậy. Hai vị không bằng thử nghĩ lại xem, trước đó Cảnh Nhân lâu chúng ta khai trương khuyến mại lớn, chỉ mới vài ngày trôi qua, Viên gia đã không đỡ nổi, suýt chút nữa thì phải đóng cửa. Nếu không phải giữa chừng xảy ra biến cố,
thì tế thế đường của hắn đã sớm trở thành vật trong túi của Trần gia chúng ta rồi. Hiện giờ Viên gia đã bị cắt đứt nguồn cung. Ngay cả việc duy trì hoạt động cơ bản cũng chỉ có thể gắng gượng duy trì. Với cái nền tảng mỏng manh như vậy, hắn lấy đâu ra thực lực để mua thanh hao của các vị với giá cao gấp 5 lần giá thị trường chứ? Ây da, Thì ra là vậy. Chúng ta suýt chút nữa thì bị tên ở rể Viên gia kia lừa rồi. Tên Thẩm Văn này thật đáng ghét. Nếu không có Trần lão gia chỉ điểm, đến giờ hai chúng ta vẫn bị che mắt. Đúng vậy, nếu không thì hai vị đã bị tên ăn mày đó bán đi mà. Còn giúp hắn đếm tiền ấy chứ.当然了，Giá mà Trần gia chúng ta đưa ra, quả thực là có phần không công bằng. Hay là thế này, hai vị và Trần gia chúng ta hãy bàn lại hợp đồng theo giá thị trường. Chúc quý vị Chỉ là sau này, thư giãn. chuyện thương nhân hoàng gia thì hai vị hãy quên đi. Thương gia hoàng gia, chẳng lẽ chuyện này quý phi nương nương, 不错， chuyện này quý phi nương nương cũng nói được sao? Ninh Châu này cung cấp cho triều đình vị trí tổng quản cung ứng thanh hao, đương nhiên là do Trần gia chúng ta đảm nhiệm. Đến lúc đó, tứ đại dược thương không chỉ là làm việc cho Trần gia chúng ta mà là có trách nhiệm với triều đình. Thương gia hoàng gia này không phải là thuận lý thành trương sao? Đương nhiên rồi, nếu các vị muốn hủy hợp đồng, cứ việc mang hợp đồng đến đây. Không cần đâu, không cần. Đừng có lúc đó lại nói chúng ta bắt nạt các ngươi. Có thể giúp đỡ Trần gia là vinh hạnh của chúng ta. Đúng vậy, mong rằng Việt Thành đừng quên những tiểu dân chúng ta. Hai vị không hủy hợp đồng, không hủy. Hiểu lầm, đều là hiểu lầm. Đúng. Chúng ta sẽ giúp người dạy dỗ tên Thẩm Văn kia. Tôn lão bản, Lý lão bản, hai vị đến đây là để ký hợp đồng. Thẩm công tử, ngươi còn mặt mũi mà nhắc đến sao? Nhìn tế thế đường, làm sao có tiền mà tranh giành thanh hao với Trần gia chứ? Nằm mơ đi, lấy tiền 6 phạm hợp đồng rồi. Tại sao không ký hợp đồng? Bởi vì ngươi suýt chút nữa khiến chúng ta mất đi vị trí thương gia hoàng gia. Hợp đồng chúng ta nhận không hề áy náy. Đúng vậy, cứ coi như là bồi thường cho chúng ta đi. Ta hiểu rồi. Là Trần gia nói chúng ta không có tiền mặt, lại hứa hẹn chức vị hoàng thương cho hai vị. Vãn, cho hai vị lão bản định thần lại. Mở to mắt chó của các người ra. Nhìn cho kỹ. Tiền mặt, Viên gia chúng ta có rất nhiều. Hơn nữa chúng ta sẽ không như Trần gia, chỉ trả một nửa tiền đặt cọc. Chúng ta thanh toán toàn bộ. Hả? Toàn bộ, đúng vậy. Không chỉ thanh toán toàn bộ, ta còn muốn trên cơ sở gấp 5 lần. Gấp đôi thêm một lần nữa. Vậy chẳng phải là gấp 10 lần sao? Đúng vậy, nếu hai vị có thành ý, bây giờ có thể đi với ta đến phòng tài vụ ký hợp đồng. Còn chờ gì nữa? Vụ làm ăn này là siêu lợi nhuận, nhưng so với danh hiệu hoàng thương, chúng ta phải cân nhắc kỹ lưỡng. Hoàng thương này không chỉ có giảm thuế, quan trọng hơn là nối được với tuyến của quan lớn. Nếu làm tốt, từ thương nhân thành quan lại, chẳng phải là thăng quan tiến chức sao? Tôn lão bản, ông bị lừa thảm rồi. Sao lại nói vậy? Trần gia có phải đã thể son sắt hứa với các ông Trần quý phi có thể giúp đỡ? Điều này cho thấy có hai vấn đề. Vấn đề gì? Thứ nhất, họ sẽ ngu ngốc đến mức hãm hại chính người nhà mình, khiến quý phi bị người đời lên án, trở thành mục tiêu công kích. Như vậy, không những không kiếm được tiền, địa vị của cô ta cũng khó giữ được. Nếu ta là Trần quý phi, chắc chắn sẽ với Trần gia hai kẻ ngốc này đoạn tuyệt quan hệ. Còn chuyện thứ hai, chuyện của hoàng thương, Trần quý phi căn bản không quyết định được. Cái danh hiệu hoàng thương đó chẳng phải là tấm sách nợ. Lý lão bản, ông luôn ngăn cản Tôn lão bản ký hợp đồng với chúng ta, là nhận hối lộ của Trần gia, hay là không muốn thấy Tôn lão bản kiếm tiền? Ngươi nói bậy. Tôn lão bản, ta đây đều là có ý tốt. Cái rắm. Ta nói ông đột nhiên đối xử tốt với ta như vậy, thì ra là không muốn thấy nhà họ Tôn chúng ta phất lên. Thẩm công tử muốn trách thì đều trách hắn. Ta vẫn luôn muốn hợp tác với ngài ngàn vạn lần đừng không muốn hàng của ta. Ngươi nói bậy. Thẩm công tử, ngài ngàn vạn lần không hợp tác với loại người này. Này, cứ mua của ta đi. Vãn, vậy đi. Đưa hai vị lão bản đi thanh toán. Hai vị lão bản, mời đi theo ta. Ngươi có phải điên rồi không? Tại sao lại bỏ ra giá cao gấp 10 lần để mua thanh hao? Đây chẳng phải là đang đốt sạch gia sản của Viên gia ta sao? Ta đây không phải là thấy có lợi nhuận sao? Giá thanh hao vốn đã đắt đỏ. Cho dù có lợi nhuận, chúng ta làm sao có thể kiếm được gấp 10 lần lợi nhuận? Tăng nó lên 10 lần không được sao? Đây là thuốc chữa bệnh cho dân chúng. Con làm như vậy là muốn bị người ta phỉ báng sao? Thẩm Văn, lương y như tử mẫu, trong lòng con phải luôn nghĩ đến dân chúng. Loại tiền bất chính này, Viên gia ta không thèm.
Viên lão, đầu tiên, lợi nhuận này ta đã tính rồi. Thanh hao này phải tăng lên gấp 15 lần. Thì hao tổn nhân công và chi phí của chúng ta mới vượt quá lợi nhuận. Hơn nữa, hàng triệu bệnh nhân. Triều đình chắc chắn sẽ ra tay can thiệp. Chuyện định giá này, chúng ta không có quyền quyết định. Tuy nói như vậy, nhưng dù thế nào, con cũng không thể kiếm lợi trên người bệnh. Nếu như vi phạm, ta nhất định đuổi con ra khỏi nhà. Được rồi, Viên lão, hãy đợi. Ta chỉ muốn xem thử, giữa danh và lợi. Người muốn cái nào? Danh và lợi, ta cái nào cũng không cần. Thẩm Văn, Viên gia ta hành nghề y, không vì danh, cũng không vì lợi, mà vì bách tính thiên hạ. Có thể mua được thuốc, chữa được bệnh. Nếu như vì không kiếm được tiền, đấu không lại Trần gia, ta cũng cam lòng. Chỉ cần hỏi tâm không hổ thẹn, tốt một cái không hổ thẹn với lòng. Chỉ bằng câu nói này của ngài, ta nhất định sẽ không để Trần gia lấy được. Làm sao? Có phải con có suy nghĩ mấy nào rồi không? Đó chính là đóng cửa tiệm. Đóng cửa tiệm. Thẩm Văn, không phải chúng ta vừa mới cùng tứ đại trong đó hai vị lão bản đạt thành hợp tác sao? Họ vừa mới đồng ý khôi phục cung ứng cho chúng ta. Việc buôn bán này vừa mới có khởi sắc, lại không mở nữa. Chuyện này thì có gì? Trước khi ta vào Viên gia, không phải cũng đóng cửa tiệm sao? Đó là vì cha trước đó vào cung cho Huệ Tần trần mạch bình an. Kết quả, ngày hôm sau, Huệ Tần liền đột tử. Mặc dù chuyện này không thể trực tiếp chứng minh có liên quan đến cha, nhưng cha vẫn bị tước bỏ tư cách hành y. Bất đắc dĩ, mới phải đóng cửa tiệm. Còn có chuyện như vậy, thật trùng hợp. Chuyện này đã là chuyện cũ rồi, điều tra kỹ, chỉ bất lợi cho Viên gia ta. Không nhắc tới nữa. Thẩm Văn, còn nói thử xem, chuyện đóng cửa tiệm này, còn nghĩ thế nào? Viên lão, Trần gia này đã chịu nhiều tổn thất như vậy, bây giờ lại được voi đòi tiên, quyết tâm muốn triệt hạ Viên gia ta. Bây giờ, hai bên cứ rằng có thế này, chỉ tổ tốn tiền, chúng ta không gánh nổi đầu. Vậy sao anh còn tranh đơn hàng thanh hao? Chẳng phải là tự chuốc phiền phức vào mình sao? Đây gọi là câu cá thi hành pháp luật. Anh lại nói mấy lời khó hiểu rồi đấy. Dù sao thì nhận thua Trần gia ta không phục. Ai nói ta muốn nhận thua Trần gia? Chỉ cần mọi người chịu nghe ta không những có thể khiến Trần gia phá sản, mà còn có thể khiến Viên gia ta trở thành người giàu nhất Ninh Châu. Thẩm Văn, lời này là thật, ngàn lần vạn lần đều là thật. Đừng có tin lời hắn. Nếu hắn thật sự có bản lĩnh, thì cần gì phải ở rể nhà chúng ta làm một tên ăn bám. Xem ra, nàng vẫn chưa thật sự công nhận ta. Vậy thì, ta lập quân lệnh trạng. Nếu việc này không thành, cứ đuổi ta đi. Nhưng nếu việc này thành, nếu làm được, ngươi sẽ là gia chủ Viên gia, sẽ không còn ai vì ngươi là ở rể mà xem thường ngươi nữa. Gia chủ, vậy chẳng phải sau này phải nghe lời hắn sao? Hả? Ta đã là gia chủ rồi, nàng không nghe ta thì nghe ai? Sao nào, sợ ta có năng lực này? Thua ta, không dám đánh cược nữa à? Ta chỉ là nói là người xuất thân bần hàn, vớ phải cứt chó gì thế này, lại để một thằng ăn mày điểm chỉ truyền ra ngoài, chẳng phải sẽ bị người ta cười rụng răng sao? Nàng vẫn cho rằng ta là một tên ăn mày trước đây, coi thường ta. Vãn vãn, nàng đã từng nghe gọi là đừng bắt nạt kẻ nghèo hèn. Sau này, ta nhất định sẽ khiến nàng ngoan ngoãn theo ta. Cha xem hắn còn chưa làm gì, đã leo lên đầu lên cổ rồi. Nếu hắn làm gia chủ, sau này nhất định sẽ bắt nạt con. Không cần nói nữa, ta đã quyết định rồi. Ngươi đi lấy bút mực giấy nghiên đến đây. Từ hôm nay trở đi, Tế Thế Đường đóng cửa, Yo, tạm dừng kinh doanh. Quả nhiên là chỉ cần Trần gia chúng ta ra tay, trước thực lực tuyệt đối, ngươi chỉ là một cái rắm, thậm chí còn không bằng một cái rắm. Viên gia các ngươi bây giờ chính là châu chấu đá xe, không nhảy nhót được mấy ngày đâu. Thiếu gia, không xong rồi, 4 đại dược thương đều đến phủ chúng ta gây sự rồi. Trần công tử, Trần gia các ngươi là đang tự cao có Trần quý phi chống lưng sao? Ngươi ra ngoài đừng nói một tiếng xem, Trần gia chúng ta ỷ thế hiếp người. Chúng ta sẽ thật sự khâm phục ngươi nào? Đúng, có dám không? Viên gia đã đóng cửa rồi, ngươi còn chưa thấy rõ tình thế là Trần gia chúng ta thắng. Ta thấy là Trần gia các ngươi không biết điều đó. Ý ngươi là việc Viên gia đóng cửa hàng chỉ là giả vờ để dỗ ngủ chúng ta. Đúng vậy, bọn họ nhất định sẽ không tiếc bất cứ giá nào cắt giảm chi tiêu, sau đó lén lút tích trữ thanh hao, rồi một mẹ hất cẳng các ngươi. Không còn gì cả. Bảo sao hắn dám vênh váo như vậy? Thì ra là vì điều này. May mà bổn công tử thông minh, nếu không thì đã bị hắn lừa rồi. Cho mèo này, bổn công tử đã sớm đoán được, ta có thể trả các người gấp 10 lần giá. Nhưng mà, sau này,
không được phép qua lại với Viên gia. Cút đi. Thẩm Văn, tin tức đáng tin cậy. Trần gia đã dò ra giá của chúng ta, xem ra cá đã cắn câu. Vậy thì báo cho Vương gia, chúng ta có thể thu lưới rồi. Được. Trần lão gia, bình tĩnh lại. Giá gấp đôi nhét đầy túi người sao? Tình hình kinh tế đã tệ như vậy rồi. Chỉ có nắm bạc với bình tĩnh được. Ai biết sau này, chẳng phải là vì Viên gia không có tiền mặt thì sao? Người ta bỏ ra giá gấp 10 lần mua hết số hàng lẻ của chúng ta. Sao các người không nghĩ xem tại sao Viên gia bọn họ chỉ nhận hàng rời thôi sao? Lúc nào cũng nói này nói nọ. Đắc tội với Viên gia chẳng phải là vì muốn tốt cho Trần gia. Đắc tội với Viên gia, im lặng nghe ta nói, nghe ta nói, im lặng, bù đắp tổn thất cho chúng ta. Cãi nhau cái gì? Các người muốn ở trong Trần gia làm cản sao? Trần công tử, trước lợi nhuận cách xù, người cũng đừng trách ta. Mọi người cùng kiếm tiền, người cũng không thể cứ nghĩ đến chuyện bóc lột chúng ta. Hôm nay, hoặc là hủy hợp đồng, hoặc là đưa ra mức giá giống Viên gia. Đúng vậy. Các người bị điên rồi sao? Kẻ nào còn dám hỗn xược, giống như chén rượu này. Lương Nhi, sao còn có thể chỉ vì nhất thời kích động mà mua hết cả thanh hao của Đinh Châu? Đi. Người không phải là không biết tình hình lúc đó, còn không thể để bọn họ đầu quân cho Viên gia theo ý của Thẩm Văn. Còn nuốt không trôi cục tức này. Lần này sổ sách của chúng ta là hoàn toàn không còn tiền. Hy vọng thương vụ này nhất định không được xảy ra chuyện gì sơ suất mới tốt. Đi. Người cứ yên tâm. Tục ngữ có câu, không đỡ bỏ con thì không bắt được sói. Người cứ chờ mà phát tài, lão gia. Không xong rồi. Xảy ra chuyện lớn rồi. Hoảng hốt như vậy còn ra thể thống gì? Xong rồi. Xong hết rồi. Triều đình không thu mua thanh hao. Không thể nào. Có phải ngươi nhìn nhầm rồi không? Trên cáo thị này viết rõ ràng rành mạch. Dịch bệnh ở Tây Nam. Sốt rét hoành hành. May mắn thay, đã tìm được phương thuốc hay, thanh hao tố. Qua nhiều lần thử nghiệm tại Thái Y viện, loại thuốc này có thể chữa khỏi bệnh ung nhọt, bệnh ghẻ lở. Hiện tại đang cho người đến các châu huyện thu mua. Hoàng Hoa Hao. Thật sự không thu mua thanh hao sao? Vậy hơn 1 vạn cân, thanh hao của ta phải làm sao? Trần gia chúng ta phải làm sao đây? Chắc chắn là triều đình nhầm lẫn rồi. Thanh hao tố, sao có thể không cần thanh hao được? Không hề nhầm lẫn. Không hề nhầm lẫn. Trần Lưu Hương, ấn triện của quan gia trên công văn này, chẳng lẽ lại là giả sao? Nếu đã dùng hoàng hao, vì sao lại còn tung tin mua thanh hao? Vương gia chắc chắn là cố ý. Tại sao lại đặt tên là thanh hao tố? Ông ta là vương gia, lạm quyền, cũng phải mất đầu. Cha mau viết thư cho tỷ tỷ, để tỷ tỷ trị tội hắn, tịch thu gia sản. Trần công tử, lời nói ra phải có trách nhiệm. Nếu ngươi không hiểu đạo lý này, để ta cho người sáng mắt ra. Người đâu, Hoàn đã. Quận chúa, tiểu nhi nhất thời hồ đồ, mới nói năng lỡ lời, mong quận chúa thứ lỗi. Hồ đồ, ta khinh. Ngươi dám? Chắc là tốn công vô ích. Nên tức giận rồi chứ gì. Ngươi. Quận chúa, dù sao thì tin tức này là từ vương phủ truyền ra, chúng ta tin tưởng tin tức của vương phủ mới tổn thất nhiều tiền như vậy. Chuyện này, cô phải chịu nửa trách nhiệm. Chuyện này hoàn toàn là do các người tham lam, tự chuốc lấy mà thôi. Vương phủ chúng ta không gánh vác trách nhiệm này. Nói hay lắm. Đúng là lý lẽ rõ ràng, khiến người ta phải tâm phục khẩu phục. Thẩm Văn, đừng đắc ý. Người nghĩ ta không biết, ngươi dồn hết tiền của Viên gia để mua thanh hao tố sao? Trần gia chúng ta sụp đổ thì ngươi cũng phải chôn cùng. Ngươi cười cái gì? Cười ngươi ngu ngốc. Đến giờ còn chưa biết mình thua thế nào sao? Chẳng lẽ là... Đúng vậy, phương thuốc thanh hao tố này là do Thẩm công tử đưa cho chúng ta, tin tức đương nhiên cũng là do chúng ta tung ra. Cái gì? Ngươi, tốt lắm. Thì ra các ngươi đã thông đồng từ trước, muốn hãm hại Trần gia chúng ta. Quận chúa, hôm nay không bồi thường tiền thì đừng trách ta không khách khí. Nói chuyện với quận chúa kiểu gì vậy? Thẩm công tử chớ động thủ. Ngươi cứ để bọn họ nói. Vương phủ ta làm hại gì bọn họ? Rõ ràng là thuốc làm từ cây ngải cứu, tại sao lại thành thanh hao tố? Rõ ràng là đang lừa gạt chúng ta, còn nói không phải hãm hại. Đúng vậy. Thẩm công tử, thật ra ta cũng luôn có thắc mắc này. Nếu không cho bọn họ một lời giải thích, thì vương phủ ta cũng khó ăn nói. Thật ra thì thanh hao tố là chuyên gia y học nước ta Bà Độ U, từ trong y thư cổ Trung Quốc, nghiên cứu chuyên tâm nhiều năm, chế tạo ra thuốc đặc trị sẹo. Cho đến nay, đã cứu sống hàng triệu sinh mạng trên thế giới, càng được Tổ chức Y tế Thế giới đề cử là phương pháp điều trị sẹo tốt nhất nhờ vào cống hiến vĩ đại này. Bà Độ U
cùng hai người khác đã nhận được giải nâu bên y học, cũng là người Hoa, thậm chí là người gốc Hoa, lần đầu tiên đoạt giải nâu bên y học. Rất nhiều bạn bè hiểu nhầm rằng thanh hao tố được chiết xuất từ cây thanh hao. Điều này hoàn toàn là do lũ Nhật Bản đã đảo ngược cây thanh hao và cây ngải cứu trong tiếng Latin, dẫn đến cây ngải cứu được sử dụng trong y học cổ truyền, bị định nghĩa trong thực vật học, trở thành cây thanh hao có hàm lượng thanh hao tố rất nhỏ. Các nhà nghiên cứu của chúng ta đương nhiên cũng xuất hiện sự nhầm lẫn. Nhưng từ 30 năm trước, bà Đỗ U đã xin đính chính. Nhưng vì để tuân theo thói quen dùng thuốc đông y lúc bấy giờ, nên chúng ta vẫn đặt tên là thanh hao tố. Nói vớ vẩn cái gì thế, thật là ngụy biện. Xem ra phải để ngươi chết cho minh bạch. Để xác nhận sự mơ hồ của cái tên thanh hao tố, ta đã tìm rất nhiều người, cũng làm rất nhiều thí nghiệm. Trong đó có cả quận chúa. Kết quả là, tất cả bọn họ đều cho rằng thanh hao tố được chiết xuất từ cây thanh hao. Vũ Triều ta trị bệnh đậu mùa, có đến mấy chục phương pháp. Dùng thanh hao chỉ có duy nhất một phương pháp, hơn nữa cũng chỉ ghi chép trong phương thuốc dân gian, cũng không nói rõ hiệu quả ra sao. Làm sao trị được bệnh đậu mùa? Sau đó, Thẩm công tử bèn nhờ ta tung tin. Hắn cho rằng, có vương phủ chúng ta đứng sau, các người nhất định sẽ độc quyền thu mua thanh hao, vừa có thể giúp Trần gia làm lớn mạnh, lại vừa có thể chèn ép chúng ta, một công đôi việc. Cớ sao mà không làm, cho nên, ngươi vội vàng nhân lúc tứ đại dược thương còn bị che mắt, liền ký kết hợp đồng thanh hao với giá thấp. Bọn họ tuy bất mãn, nhưng vì kiêng dè quyền thế của Trần gia nên cũng không dám nói nhiều. Vậy nên chúng ta mới nghĩ, chúng ta cũng có thể dùng lợi để dụ, bỏ ra rất nhiều tiền để thu mua thanh hao. Theo như tin tức được truyền ra, giá thanh hao ngày càng tăng cao. Còn bọn họ lại bị Trần gia các người chèn ép, hủy bỏ hợp tác với Viên gia ta. Nhưng các người lại không mua hàng tồn của họ. Cho nên 4 nhà thuốc lớn vì khoản thua lỗ này từ lâu đã bất mãn trong lòng rồi. Thương nhân mà, đều là vì lợi nhuận. Họ vì Trần gia các người mà thua lỗ. Các người còn giữ chặt cây thanh hao không buông. Họ nhìn thấy số bạc trắng này không kiếm được, trong lòng phải khó chịu đến mức nào chứ. Lúc này lại đi xúi giục họ, khiêu khích mối quan hệ của các người quá dễ dàng. Các người chưa bao giờ nghĩ tới sẽ tranh giành cây thanh hao với chúng ta. Đúng vậy, ta chỉ muốn ép giá mà thôi. Hơn nữa ta đã liệu trước được, lúc thương nhân tìm ngươi sẽ bỏ hợp đồng, ngươi nhất định sẽ có một bộ lời lẽ. Cho nên lúc đầu ta cũng không vội ra tay. Cho đến cuối cùng ta lại mang tiền mặt ra. Như vậy thì độ tin cậy cao hơn nhiều. Ngươi không sợ chúng ta nhìn thấu quỷ kế của ngươi sao? Sợ chứ? Siêu sợ luôn. Cho nên ta mới dựa vào mối bất hòa giữa Lý lão bản và Tôn lão bản, ta chỉ mua hàng rời của họ, tránh né rủi ro. Lúc này, họ sẽ vì ít kiếm được một khoản tiền lớn mà càng thêm bất mãn với các ngươi. Vào lúc này, ta liền giả vờ đóng cửa tiệm, khiến các ngươi lầm tưởng rằng đã ép chết Viên gia chúng ta, chỉ còn thiếu bước cuối cùng. Kết quả là các ngươi thật sự mắc bẫy. Quả nhiên, chỉ cần Trần gia chúng ta ra tay thật sự trước sức mạnh tuyệt đối, các ngươi chỉ là con tép diêu. Vì vậy, 4 nhà thuốc lớn sau khi nếm được vị ngọt ở Viên gia, lại phải chịu nhiều lần cay đắng ở Trần gia, nên muốn hủy hợp đồng với Trần gia để kiếm được nhiều tiền hơn. Đúng vậy, bọn họ chấp nhận mức giá mà các hiệu thuốc yêu cầu, thì tiền mặt của Trần gia sẽ bị rút cạn. Điều này được gọi là bán khống. Nhưng nếu họ dừng lại ở đó, không tranh giành với các ngươi nữa thì không sao? Đâu. Trần gia vì muốn đè bẹp chúng ta, không tiếc máu, chuyển cửa hàng cũ sang nơi mới, chịu lỗ để quảng bá, lại vì muốn độc chiếm việc kinh doanh thanh hao, đã bỏ ra rất nhiều bạc. Mọi chuyện đã rồi, không thể quay đầu lại được nữa. Đúng vậy, Trần gia trước đây đã phải chịu nhiều lần thua thiệt, nên thù hận với Viên gia ta có thể nói là đã lên đến đỉnh điểm. Với tính cách của Trần Lưu Hương, nhất định sẽ ra tay. Vì vậy, lúc này vương phủ chúng ta tung tin tức ra ngoài thì Trần gia chỉ có nước phá sản. Đúng vậy, Thẩm công tử, ngươi quả nhiên thông minh, mới nghĩ ra được kế sách tuyệt diệu như thế. Không dám, ta chỉ là hơi hiểu lòng người thôi. Nhìn ngươi kìa, đắc ý chưa kìa. Cha không sao chứ? Còn dám gọi cha sao? Trần gia ta không có đứa con trai bất hiếu như người. Nếu không phải tại người tự ý mua hết thanh hao ở Đinh Châu, thì Trần gia ta sao rơi vào tình cảnh này? Còn cũng đầu muốn im miệng. Ta đã nói với ngươi rồi, không nhịn được sẽ hỏng việc lớn. Vậy mà ngươi cứ khăng khăng tranh giành hơn thua với người ta. Liệt tổ liệt tông ơi! Trần gia ta sao lại sinh ra đứa con bất hiếu thế này? Cút đi! Lão gia, đến nước này rồi, đều là do ông tự chuốc lấy, đừng trách ai cả. Thôi, đừng chỉ nữa.
Sắp tắt thở rồi, con trì. Ta cũng không cứu nổi người đâu. Trần Lưu Hương, không muốn cha người chết, thì mau đưa ông ta về đi. Đừng ở đây làm trò cười cho thiên hạ. Đưa cha xuống nghỉ ngơi đi. Nghịch tử, tức chết ta mà. Thẩm Văn, ngươi đừng đắc ý, cùng lắm thì cá chết lưới rách, ai cũng đừng mong sống yên ổn. Trần gia các người sắp phá sản rồi, lấy gì mà cá chết lưới rách với ta? Các người nên lo nghĩ xem tối nay ngủ ở đâu đi. Đi. Ngươi đã nói rồi, dùng 5.000 lượng mua lại Cảnh Nhân Lâu. Có còn giữ lời không? Đương nhiên. Bây giờ ta chỉ mua với giá 1.000 lượng. Ngươi đây là thừa nước đục thả câu. Khoan đã. Ta đồng ý, nhưng mà ta chỉ nói chuyện với cô ấy. Không thể nào. Ôi cha ơi, hãy để con đi một mình. Cha đi, Trần gia sẽ không bao giờ chuyển nhượng tài sản. Không được là không được. Trần Lưu Hương hắn là một tên cầm thú, con quên hắn trước đây đã làm gì con sao? Thẩm Văn, ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Ngươi mau khuyên nó đi. Ta đồng ý, Thẩm Văn. Vãn Vãn là thê tử của ngươi, ngươi không giúp nó, ngươi lại đẩy nó vào hố lửa sao? Viên lão gia, địa điểm bàn giao ngày mai là ở Cảnh Nhân Lâu. Hơn nữa, giữa ban ngày ban bán, Trần Lưu Hương không dám làm gì đâu. Nếu ngươi thực sự không yên tâm, thì ngày mai lúc bàn giao ta sẽ đợi ở cửa. Nếu có gì bất trắc, ta sẽ lập tức xông vào. Hãy để con đi. Vãn Vãn, phải nhớ cẩn thận mọi bề. Nếu hắn dám động thủ, hãy dùng bình xịt hơi cay này xịt hắn, biết chưa? Rồi, ta biết rồi. Ngươi đã dặn dò ta mấy chục lần rồi, phiền chết đi được, ta đi đây. Cẩn thận đấy. Vãn Vãn. Đây là đâu? Trần Lưu Hương. Nàng cuối cùng cũng tỉnh rồi, ta đợi nàng khổ sở lắm đấy. Ngươi muốn làm gì? Làm gì ư? Đương nhiên là phải có chút phản kháng mới kích thích. Đừng mà. Còn như vậy nữa ta là lên đấy. Ai cứu được ngươi? Thẩm Văn ư? Hắn bây giờ tự thân khó bảo toàn. Thẩm Văn, sao ngươi lại ở đây? Vẫn còn muốn tính kế ta, vẫn còn muốn Cảnh Nhân Lâu của ta. Ngươi nằm mơ đi. Hôm nay ta cho ngươi xem thử, ta chơi chết vợ ngươi như thế nào. Vãn Vãn, nàng thơm quá. Đừng vội, đợi ta thỏa mãn rồi sẽ tiễn nàng lên đường. Tên biến thái, lại đây, thỏa mãn ta đi, ngươi buông ta ra. Tại sao nàng cứ luôn cự tuyệt ta? Nàng có biết có bao nhiêu nữ nhân muốn lên giường với ta không? Bổn thiếu gia để ý đến nàng là phúc phận của nàng. Có gì ngôn gì thì nói nhanh, đừng làm phiền đến hứng của bổn công tử. Tiền chó, dù làm quỷ ta cũng sẽ không tha cho ngươi. Ta thích nhất là loại bị cướp mất thứ mình yêu nhất, nhưng lại bất lực, không thể làm gì. Ngươi đừng qua đây, ngươi mà qua đây ta sẽ đâm đầu chết. Đâm đi, đâm nhanh, Trần Lưu Hương, tên bỉ ổi. Lần trước định xử lý nàng rồi, kết quả ngươi thà nhảy xuống vực cũng không chịu. Lần này xem nàng chạy đi đâu. Ngươi thừa nhận rồi chứ gì? Phải, ta thừa nhận đấy. Thừa nhận thì đã sao? Ngươi làm gì được ta? Ai trị được ta? Ai trị được ta? Để ta trị ngươi. Quận chúa, Trần Lưu Hương, ngươi cưỡng hiếp dân nữ lại còn hại mạng người ta, quả thật là tâm bệnh khó chữa. Thật không bằng cầm thú. Người đâu? Thẩm công tử, Viên tiểu thư, hai người không sao chứ? Khổ nhục kế, chịu chút khổ cũng đáng. Tay nàng không sao chứ? Không sao, chỉ cần có thể khiến Trần Lưu Hương đền tội, chút thương tích này có đáng là gì? Được lắm. Thì ra hai người đã sớm thông đồng với nhau rồi. Gì mà thông đồng? Thẩm công tử đây gọi là dẫn quân vào trong. Trần Lưu Hương, ngươi đừng tưởng ta sẽ ngoan ngoãn tin lời ma quỷ của ngươi, một mình đến đây để bàn chuyện làm ăn với ngươi. Ta nói cho ngươi biết, lần trước ngươi hại ta suýt mất mạng, hủy hoại thanh danh của ta, mối thù này ta vẫn luôn ghi nhớ. Trần Lưu Hương, ngươi đã tự mình thừa nhận tội ác của mình rồi, ở đây đều là nhân chứng. Ngươi còn muốn chối cãi sao? Quận chúa, ngươi nghe ta giải thích, đây là hiểu lầm. Hiểu lầm? Hiểu lầm cái gì mà hiểu lầm? Ngươi dám đánh ta? Đánh ngươi thì đã sao? Đánh ngươi đấy.
Ta còn chưa tìm ngươi tính sổ. Ngươi đã dám chọc giận ta còn cả đống sổ sách chưa tính với ngươi đâu. Ngươi sao dám? Ngươi, ta liều mạng với ngươi. Mắt của ta. Ngươi đã làm gì mắt của ta? Bình xịt hơi cay, nguyên lý là ớt bột. Ta chỉ cho thêm một chút thứ kích thích. Mắt ngươi có thể nhìn thấy không? Hoàn toàn phó mặc cho số phận. Ngươi, tên tiểu nhân hèn hạ, quá khen. Không bằng ngươi. Ta thật hối hận. Sao không sớm giết các ngươi? Ta hối hận. Gần đất xa trời, vẫn không biết hối cải, thật sự là vô phương cứu chữa. Mang đi, giam vào thiên lao. Ngươi chờ đó cho ta. Giờ đây, thủ đã được báo. Viên gia ta đã trở thành thủ phủ của Đinh Châu. Không ngờ rằng, Thẩm Văn, ngươi, một chàng rể, lại có bản lĩnh lớn đến vậy. Bây giờ, cũng nên đến lượt lão phu thực hiện lời hứa rồi. Đây là ân tín của Viên gia. Đúng vậy, từ hôm nay trở đi, hai vợ chồng con phải đồng lòng hiệp lực, dẫn dắt Viên gia ta thịnh vượng hưng thịnh. Dẫn dắt Viên gia ta thịnh vượng hưng thịnh. Cảm tạ Viên lão gia tin tưởng, chúc mừng Thẩm công tử nhận ân tín. Vãn Vãn tỷ thật sự đã tìm được một người chồng tốt, muội thật sự rất ngưỡng mộ tỷ. Nghe thấy chưa? Bây giờ còn muốn bỏ ta nữa không? Quận chúa, lần này đến đây, có chuyện gì muốn bàn bạc sao? Thật không dám giấu giếm, ta muốn nhờ công tử một việc. Quận chúa, nếu hắn không đồng ý, ta sẽ đánh hắn. Chắc hẳn mọi người đều biết, bao năm nay Long Thể Hoàng thượng luôn không được tốt, cho nên vẫn luôn là phụ thân ta thay mặt giám quốc, chuyện trị dịch bệnh Tây Nam này lại rơi vào đầu phụ thân. Giờ ông ấy đã vào cung rồi, nhưng ta lo lắng điều gì? Quan hệ trong Thái Y viện vốn dĩ rất phức tạp. Tả hữu viện trong đó đều là lão thần tứ thế, phục vụ từ thời Thái Tổ. Phụ thân là thân vương, không thể không kiêng dè, rất khó nhúng tay vào, cho nên cô mới nghĩ đến ta, một kẻ ngoại lai. Xem ra, chuyện trị dịch lần này thực sự rất nan giải. Nói thật, vì lần trị dịch này, Thái Y viện không kiếm trác được gì. Tuy phụ thân vào kinh, đã được nửa tháng có dư, nhưng mọi chuyện không có tiến triển gì. Nói như vậy, chỉ hoãn một ngày là nghìn mạng người. Đúng vậy, Thẩm công tử, phụ thân nói, chỉ cần ngươi đồng ý vào kinh giúp đỡ, viện sứ Thái Y viện sẽ là của ngươi, còn nói sau khi thành công nhất định sẽ hậu tạ. Viên lão từng nói, Viên gia hành y, không vì danh, không vì lợi, mà vì bách tính thiên hạ. Ta đã là gia chủ Viên gia, lễ vật này nhất quyết không nhận vì lê dân bách tính, khổ sai này ta nhận. Quả nhiên lão phu không nhìn lầm ngươi. Ngươi đi thu dọn hành lý, cùng bọn họ tiến kinh, trị cho mấy tên cầu quan đó một trận. Thì ra đây là Thái Y viện, khí thế hơn hẳn Tế Thế Đường của chúng ta. Đó là lẽ tự nhiên. Thái Y viện này là cơ quan y tế độc lập trong cung, không chỉ chữa bệnh cho hoàng thân quốc thích và các vị đại thần, mà còn phụ trách công tác giáo dục và nghiên cứu y học. Rất quan trọng, tuy chức quan ở đây không cao, nhưng đãi ngộ còn hơn cả lục bộ. Thẩm Văn, vào cung rồi không thể như ở Đinh Châu được. Người không thể lại tự ý làm bừa được. Ta biết rồi. Nàng quan tâm ta sao? Nói bậy, ta không để ý đến người nữa. Chuyện nhỏ thế này mà cũng không làm được, lưu người lại có ích gì? Chuyện nhỏ này cũng không làm được, giữ người lại có ích gì? Tả viện phán đại nhân, ta chỉ là một tiểu y sĩ. Ngài đừng làm khó ta nữa, còn dám cãi lời. Dừng tay. Ngươi là ai? Lão phu đang làm việc, ngươi cũng dám quản. Ngươi dựa vào đâu mà đánh người tùy tiện? Dựa vào đâu? Dựa vào lão phu là tả viện phán Thái Y viện, giám sát y quan y sĩ, là trách nhiệm của lão phu. Chẳng lẽ các người muốn cản trở lão phu làm việc sao? Ta còn tưởng là nhân vật lớn nào. Một lão gia hỏa lăn lộn cả đời cũng chỉ là lục phẩm. Ngươi sủa cái gì vậy? Ngươi thật to gan, ngươi là cái thứ chó má gì? Lão phu là tứ triều nguyên lão, hoàng thượng còn phải nể mặt lão phu 3 phần. Ngươi chỉ là một tên thường dân, có tư cách gì mà quản ta? Ngươi đâu? Ngươi muốn thế nào? Đương nhiên là trị tội các ngươi. Tên nam này tự tiện xông vào Thái Y viện, lại còn ăn nói hàm hồ, cản trở lão phu làm việc. Kéo hắn ra ngoài cho ta, đánh 80 đại bản. Còn nữ nhân này, ta thấy nàng ta có chút nhan sắc, đưa nàng ta đến phủ của lão phu, để lão phu tự mình thẩm vấn. Lão già dê sồm, ngươi thật to gan. Đây là viện sứ Thái Y viện, ta là phu nhân viện sứ.
Hắn ta一个 chỉ là một tên nhóc chưa mọc lông. Hắn mà là viện sứ Thái Y viện, 我 thì ta là Thái thượng lão quân. Mở to mắt chó của người ra, nhìn cho kỹ đây là cái gì? Đây là văn thư bổ nhiệm của triều đình. 你 Ngài chính là người đã dâng phương thuốc thành hào tố. Thẩm Văn, còn không mau quỳ xuống cho ta, xin lỗi nương tử ta. Lão phu là tứ triều nguyên lão. Chỉ quỳ trước tiên hoàng, tứ triều nguyên lão, tứ triều nguyên lão. Còn dám lắm lời. Người nghĩ ta sợ người sao? Một lão gia hỏa, hôm nay không xin lỗi, thì đừng hòng đứng dậy. 坐下。 Ta xin lỗi, xin lỗi, xin phu nhân. Viện sử đại nhân, cao tay tha cho. Tha cho lão phu một mạng. Quý vị Đã đang nương xem tay với trên người kênh rồi. YouTube Còn cản trở Việt công Nam việc, Review. không được đi. Chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Sao người dám? Trong cung mà dám dùng tư hình, thì ra là ỷ vào bản thân, nghĩ rằng không ai quản được ngươi phải không? Vớ vẩn, ta đánh hắn là có lý do chính đáng. Tên này chưa hoàn thành công việc lão phu giao phó, khiến quý phi nương nương nổi giận, liên lụy đến lão phu. Ngươi nói xem có nên đánh không? Nhưng mà đại nhân, chuyện phân chia hương liệu của Ngự Hương phòng đều là do hoàng thượng quyết định từ trước, vậy mà giờ ngài lại bảo ta dâng một nửa cho vị ương cung của quý phi nương nương, dâng cho quý phi. Số phi tần còn lại, văn võ bá quan chia 4 phần, ngài còn muốn lấy đi 1 phần, thật sự là không đủ để chia à? Tiểu nhân cho dù có 10 cái đầu cũng không đủ để rơi đâu, thì ra là đang định bợ quý phi, tư lợi cá nhân, rồi tìm người gánh tội thay à? Thật là coi trời bằng vung. Lão phu là lão thần 4 triều, hắn chỉ là một kẻ hậu bối. Nịnh bợ lão phu là chuyện nên làm, nói cho các người biết, là một người ngoài, lấy quyền gì mà xen vào chuyện của người khác. Thái y viện này lại thối nát đến mức này, chẳng trách chính sách của vương gia khó mà thực hiện được. Cả Ngự Hương đường và Ngự Dược phòng đều do Thái y viện quản lý, ngay cả một chút hương liệu đều muốn kiếm trác một mẻ. Chắc hẳn là cái lũ phụ trách thu vật tư cứu trợ ở Thái y viện. Càng nghiêm trọng hơn, lão phu thấy cách ăn mặc của các người cũng đàng hoàng, nên đừng có mà lo chuyện bao đồng, cút càng xa càng tốt. Ta đây nếu đã muốn quản thì ta muốn xem thử, người có mấy cái đầu. Làm chuyện xấu xong thì muốn chạy, nào có chuyện dễ dàng như vậy. Đại nhân, là lão phu sai rồi, xin ngài nâng cao tay tha cho. Vừa rồi còn vênh váo lắm mà, vừa muốn đánh chúng ta, vừa muốn tự mình thẩm vấn ta. Phu nhân, là lão phu có mắt như mù, xin đại nhân đừng chấp kẻ tiểu nhân. Xin lỗi, ta nhớ kỹ người rồi. Kéo hắn ra ngoài kia, đánh 80 trượng, rồi tìm vài tên đàn ông khỏe mạnh, chăm sóc hắn thật tốt. Tha mạng, ta sai rồi. Tha mạng, tha mạng. Viện sử phu nhân, viện sử phu nhân rồi, biết ra ai rồi đấy. Cái gì chứ, ta đây đang giúp ngươi loại bỏ một cái ung nhọt của Thái y viện đấy. Vừa rồi nghe nàng gọi một tiếng, đây là lần đầu tiên nàng gọi thêm lần nữa. Mau đứng lên đi. Ngươi tên gì? Hạ quan là Triệu Cảnh Viên, người gọi ta là Tiểu Triệu là được rồi. Từ nay về sau người chính là Tả Biện Phán. Tiểu nhân tài hèn sức mọn. Làm sao thế được? Không sợ cường quyền, cương trực, vị trí ngự y giám sát này rất cần người như ngươi. Sau này hãy theo ta làm việc cho tốt, sẽ không thiếu phần tốt cho ngươi đâu. Đi lấy sổ sách đến đây, ta muốn xem kỹ lại, xem thử bên trong này rốt cuộc có gì mờ ám. Vâng. Đại nhân, từ khi bệnh dịch bùng phát, mọi sổ sách đều ở đây. Trong số những sổ sách này, tại sao lại thiếu mất sổ kế toán? Bẩm đại nhân, ngài không biết đấy thôi. Thái y viện này được chia thành Tả Viện Phán và Hữu Viện Phán. Tả Viện Phán chủ yếu phụ trách quản lý Ngự Dược phòng, Ngự Hương phòng, giám sát công việc của các y quan, y sĩ. Còn những công việc hành chính cụ thể, ví dụ như truyền đạt văn thư, mua sắm vật tư, đều do Hữu Viện Phán phụ trách. Vì vậy sổ kế toán luôn ở trong tay của Hữu Viện Phán đại nhân. Hắn rõ ràng là muốn quyền quản lý tài chính của Thái y viện. Vậy chuyện không có quy củ như thế chẳng lẽ không ai quản sao? Truyền lệnh xuống, bảo hắn lập tức đến gặp ta. Hữu Viện Phán sau khi biết tin ngài nhậm chức, liền lấy cớ bị cảm lạnh, không tiện di chuyển, ở nhà dưỡng bệnh rồi. Dưỡng bệnh cái con khỉ. Ta thấy hắn rõ ràng là chột dạ. Đã như vậy, vậy chúng ta hãy đích thân đến gặp hắn. Quý phi nương nương, đây là từ ngân khố triều đình lần này chi trả cho việc điều chế thuốc thành hào. Hạ quan đặc biệt giữ lại số bạc này để dâng lên người. Lần dịch này hoành hành quá lớn, lợi lộc chỉ có bấy nhiêu thôi. Chẳng lẽ người dám từ túi? Quý phi nương nương, hạ quan, nào dám từ túi chứ? Nếu người không tin, mỗi khoản trên sổ sách này đều ghi chép rõ ràng, người cứ xem qua. Thôi được rồi, lời thề nguyện này bổn cung nhận rồi, nhưng mà ngươi làm việc ở Thái y viện nhiều năm như vậy, lại luôn bất hòa với phụ thân ta, tại sao lại muốn đầu quân cho bổn cung? Chẳng phải là viện sứ mới sắp nhậm chức rồi sao? Ta nghe nói
Người này là người rất nghiêm khắc. Phía sau lại được vương gia chống lưng, vừa nhậm chức đã đánh Tả viện phán 80 trượng. Còn tìm 10 mấy nam nhân lực lưỡng. Hắn, Bà thật. nghe nói lúc chết, còn chẳng ra hình người, thì ra là ngươi sợ rồi, muốn tìm một chỗ dựa. Nhỏ nhỏ. Nếu thật sự điều tra sổ sách của Thái Y viện hạ quan tuổi này rồi, thật sự không chịu nổi đâu. Chỉ cần người giúp hạ quan vượt qua kiếp nạn này, hạ quan nguyện từ nay về sau cúc cùng tận tụy. Người cứ yên tâm. Đã mang 300 vạn lượng bạc đến dâng cho ta, vậy thì bổn cung nhất định sẽ bảo vệ ngươi chu toàn. Ngọn núi lớn này của bổn cung sẽ không bao giờ sụp đổ. Lão gia, lão gia, quý phi nương nương, Thẩm Văn mang theo cấm vệ quân xông vào phủ chúng ta rồi. 还有俊美。 Đi đi đi. Quý phi nương nương, cái này Thẩm Văn, chẳng lẽ là đến hỏi tội ta? Cái này, làm sao bây giờ? Có bổn cung bảo vệ ngươi, ngươi sợ cái gì? Ngươi là người của bổn cung tự nhiên sẽ không để bọn họ động vào ngươi một chút nào đâu. Không tin. Cái tên Thẩm Văn này lại dám công khai khiêu chiến với ta. Bản quan là người công minh chính trực, có gì mà không dám. Quý phi nương nương, ta nghi ngờ hắn lợi dụng chức vụ, tư lợi cho bản thân. Xin quý phi nương nương đừng can thiệp, để ta mang hắn đi. Nếu ta không đồng ý, vậy thì chuyện này sẽ không còn êm đẹp nữa. Thẩm Văn, ngươi thật to gan, ngươi đây là đang vô lễ với quý phi nương nương. Đại nhân, ngài không phải là bị cảm phong hàn, không tiện đi lại sao? Bây giờ sao lại khỏe mạnh như vậy? Vậy thì tốt, lát nữa dùng hình phạt, cũng không cần nương tay. Ngươi đâu, mang hắn đi cho ta. Ngươi, Thẩm Văn, ngươi thật to gan. Không có chứng cứ, dám tự ý dùng hình phạt với mệnh quan triều đình, sợ là muốn bị chém đầu. Ai nói ta không có chứng cứ? Ta có sổ sách giả mạo của hắn. Ngươi nói bậy. Sổ sách rõ ràng đang ở chỗ ta, sao có thể ở chỗ ngươi được? Vậy ngươi lấy ra cho bản quan xem thử. Đây là viện sử Thái Y viện, kiểm tra sổ sách là lẽ đương nhiên. Sổ sách này chắc là không có gì khuất tất chứ? Nếu ngươi không hợp tác, ta chỉ có thể cho người lục soát. Dừng tay. Các ngươi là không coi bổn cung ra gì phải không? Hôm nay ai dám động vào một cọng tóc của hắn, bổn cung nhất định sẽ trị tội đại bất kính. Trần Quý Phi, từ xưa hậu cung không được càn chính sự. Ngươi định vượt quyền. Ngươi hổ đồ như vậy, thì có liên quan gì đến càn chính? Dịch bệnh Tây Nam là việc quan trọng bậc nhất. Ta phụng mệnh hoàng thượng điều tra việc này. Sao lại không phải là chính sự? Lục soát cho ta. Mời đại nhân xem. Chuyện khác tạm thời không bàn. Chỉ riêng việc mua thanh hao đã tốn 5 triệu lượng bạc. Đùa gì vậy? Vương gia nói bọn họ còn chưa vơ vét được gì. Nếu mà vơ vét được rồi thì còn ra thể thống gì nữa? Hữu viện phán, ta cần lời giải thích. Đại nhân, người nhiễm dịch bệnh có đến mấy chục vạn người. Hơn nữa, không đơn giản chỉ là khám bệnh. Trong đó còn phải phòng ngừa, tiêu độc, muôn vàn công việc. Cái nào mà không cần bạc chứ? Một viên thanh hao tốn nặng 1 gam, cần tới 2 cân lá cây ngải hoa vàng khô để bào chế ra, mà loại cây này vốn là dược liệu ít người dùng, giá lại rẻ. Ta tính cho người giá vốn mỗi viên 1 lượng bạc. Bệnh nhân nặng nhất cũng chỉ cần tối đa 8 viên là có hiệu quả. Vậy mà mấy chục vạn bệnh nhân này có thể dùng hết 5 triệu lượng sao? Đúng vậy, cùng lắm cũng chỉ 2 triệu lượng. Còn 3 triệu lượng nữa đã đi đâu? Thẩm Văn, người sợ là không biết rồi. Từ khi tin tức truyền ra ngoài, các thương nhân đã bắt đầu gom hàng. Giá cây ngải hoa vàng này đã sớm không biết tăng lên gấp bao nhiêu lần rồi. Xem ra, người cũng không biết, thương nhân gom hàng đều là thanh hao tố. Giá cây ngải hoa vàng vẫn rẻ như vậy. Hơn nữa, đã có triều đình đứng ra, kẻ nào chán sống, dám tự ý tăng giá chứ? 3 triệu lượng này, sợ là đã vào túi kẻ nào rồi. Hữu viện phán đại nhân, số tiền liên quan rất lớn, có thể khiến cả 9 họ bị liên lụy. Nếu ông thành thật khai báo, số tiền này rốt cuộc đã đi đâu? Vẫn còn có thể có cơ hội được xử lý khoan hồng. Cái này. Nói đi, 3 triệu lượng bạc này rốt cuộc đã đi đâu? Là hạ quan đã nuốt số bạc này. Ngươi nói bậy. Rõ ràng là, được rồi, nếu ngươi đã nhận nuốt bạc, vậy ngươi nói cho ta biết, số bạc đó đã đi đâu? Hạ quan không biết, mang đến sòng bài Campuchia rồi, sợ là giờ đã tan thành mây khói rồi, qua tay nhiều người, rất khó tìm lại được. Được lắm lão già. Giỏi lắm, người đâu? Bắt tên tham quan này lại. Ông của công, làm trái thánh mệnh. Kéo hắn ra chém cho ta. Quý phi, cứu mạng, quý phi. Thẩm Văn, vị hữu phán sứ này cũng là quan triều đình, xuất thân 4 đời làm quan.
Sao ngươi có thể tùy tiện giết được? Ít nhất cũng phải đợi Tam Ti hội thẩm rồi mới định đoạt. Nói như vậy, chẳng phải là tạo cơ hội để người khác giở trò sao? Thẩm Văn, ngươi dám tự ý giết hại quan triều đình. Ta sẽ bẩm báo hoàng thượng trị tội ngươi. Tên tham quan này chết là đáng đời. Có tội gì chứ? Nước ta luôn lấy pháp luật trị quốc. Mọi việc đều phải do hình bộ lập án. Điều tra, thu thập chứng cứ đầy đủ rồi mới có thể kết tội. Ngươi chỉ là một tên quan ngũ phẩm. Cư xử ngông cuồng như vậy, chẳng lẽ không còn coi vương pháp ra gì sao? Ta chính là vương pháp. Ngươi. Thẩm Văn, đừng nói với ta là ngươi dựa hơi vương gia chống lưng, mà tự cho mình là cái thá gì. Ngươi chỉ là một tên thư sinh hèn mọn, cho dù ngươi có bám víu vào viên gia, từ thương nhân bước vào con đường làm quan, thì ngươi cũng chỉ là một tên nô tài. Cho dù hôm nay vương gia có ở đây, thì ngài ấy cũng không dám để ngươi làm càn. Ý ngươi là sao? Vương gia, ngài rốt cuộc cũng đến rồi. Tên tiểu tử Thẩm Văn này ỷ vào quyền thế của ngài, coi thường vương pháp, giữa thanh thiên bạch nhật chém giết mệnh quan triều đình. Nếu ngài không nghiêm trị hắn, sợ rằng sẽ khiến cho các vị đại thần lạnh lòng mất. Cho dù là bá tánh thiên hạ, cũng sẽ nói ngài nhìn nhầm người. Oan uổng trung lương. Thẩm Văn, ngươi đây là đang đẩy bản vương vào thế. Khó xử đấy. Vương gia, giết người thì phải đền mạng. Mong ngài hãy mau chóng xử lý tại chỗ. Tia. Không thể được. Thẩm công tử làm vậy chắc chắn là có lý do của hắn. Đúng vậy, vương gia. Đây là sổ sách mà chúng ta đã điều tra được. Mời ngài xem qua. Tên cẩu quan này, tham ông nhiều bạc như vậy. Thẩm Văn, giết đúng lắm. Hắn đường đường là lão thần 4 triều, sao có thể nói giết là giết? Chẳng lẽ ngươi không sợ hoàng thượng trách tội, ngươi để hắn lộng hành sao? Lão thần 4 triều thì đã sao? Tên này chỉ biết vơ vét của cải, không biết cứu người giúp đời. Nếu phụ thân không giết hắn, mới đúng là phạm tội để hắn lộng hành. Quận chúa nói đúng, phải để cho thiên hạ thấy kết cục của kẻ tham quan là như thế nào. Ta không cần biết các ngươi nói gì. Giết người thì phải đền mạng. Giết người thì phải đền mạng. Trần Quý Phi, số tiền hắn tham ông là tiền cứu mạng của bách tính. Đây mới chỉ là những gì chúng ta còn bao nhiêu nữa mà chúng ta chưa điều tra ra. Những bách tính này chính là vì số tiền này mà mất mạng. Nói đi, số tiền này trả thế nào? Nói hay lắm. Thẩm Văn, người chính là cường từ đoạt lý. Trần Quý Phi, thiết chứng như sơn. Chẳng lẽ người còn muốn vì tên tham quan này báo che? Ta không dám. Vương gia, nói như vậy, chúng ta không có lỗi rồi. Không những không có lỗi, mà còn có công. Lần này Thẩm công tử có công lao, vậy chúng ta nên thưởng chút gì đó chứ. Lần này nếu chúng ta không ở đây, còn không biết cuối cùng sẽ xảy ra chuyện gì. Có lý. Quý vị đang xem trên kênh Thẩm Văn, kịch ngắn review. bản vương đặc biệt thăng ngươi lên làm Chúc nhất quý vị phẩm khâm có sai một đại thời gian thần, thư giãn. có thể tham chính, chấp pháp. Đây là lệnh bài của bản vương. Thấy lệnh bài này, như gặp bản vương, nếu còn kẻ nào dám nói ba hoa chọc ngoáy hay là xung đột với ngươi, cứ việc thi hành. Tạ ơn vương gia tín nhiệm, tạ ơn quận chúa trợ giúp. Đi tịch thu nhà tên cẩu quan này cho ta, tiền đều đem đi cứu trợ thường dân bá tánh. Nếu có kẻ nào không biết điều, dám cản đường, giết không tha. Tại sao người không để ta giết Thẩm Văn? Tên hữu phán xử này, nói cho cùng cũng chỉ là một tên nô tài. Chết thì thôi. Thẩm Văn hiện giờ là triều đình nhất phẩm trọng thần. Có vương gia chống lưng cho hắn, tự ý ra tay. Triều đình mà truy cứu, thì chúng ta đều khó thoát liên lụy. Chà, người không thấy cái vẻ ngông cuồng của hắn sao? Xem ra hắn ngay cả ta cũng dám giết. Nếu không trừ khử hắn, ta nuốt không trôi cục tức này. Nhịn nhất thời. Em trai con, chính là vì muốn hạ giận nhất thời, mới bị Thẩm Văn nắm thóp, bắt vào thiên lao. Hơn nữa mùa thu năm nay sẽ bị xử trảm. Hiện giờ chúng ta không có cách nào cứu nó. Con ngàn vạn lần, không thể hành động thiếu suy nghĩ nữa. Nghe nói quan mới nhậm chức đã châm 3 ngọn lửa. Ngọn lửa đầu tiên của hắn là loại bỏ tà phán quan, sắp xếp người của mình vào. Ngọn lửa thứ hai hắn lại giết chết hiếu quan. Không những chặn đường làm giàu của chúng ta, mà hắn còn được thăng chức. Nếu ngọn lửa thứ 3 bùng lên, Trần gia chúng ta còn ngày nào yên ổn nữa. Ta làm viện sử 20 năm, vẫn chưa thể hoàn toàn khống chế Thái Y viện. Thẩm Văn này bất quá mới vào cung mấy ngày, đã dùng thủ đoạn cứng rắn, nắm toàn bộ quyền hành. Đúng là nên dập bớt khí thế của hắn. Chỉ là việc này không nên để chúng ta ra tay. Ý của cha là mượn dao giết người, chính xác. Hoàng thượng vẫn luôn long thể bất an. Hắn là Thẩm Văn thân là Thái Y viện sử,
Nếu như lúc điều trị cho hoàng thượng mà xảy ra sơ suất gì, Thẩm công tử, tả hữu phán quan đã bị loại bỏ, phương án trị dịch cũng có thể tiến hành. Chắc hẳn bệnh đậu mùa sẽ sớm được kiểm soát thôi. Công lao của người rất lớn. Lại đây, bản vương kính ngươi một ly. Vương gia quá khen. Tuy bệnh đậu mùa đã được khống chế, nhưng việc phòng ngừa và tiêu diệt cũng rất quan trọng. Chúng ta vẫn không thể chủ quan được. Được. Đây là món canh thuốc ta đã chuẩn bị cho mọi người. Mọi người thử xem. Canh thuốc là sự kết hợp giữa dược liệu và ẩm thực. Ta nghĩ dù sao thì điều kiện y tế của chúng ta có hạn, có thể để mọi người vừa thưởng thức món ngon, vừa tăng cường sức đề kháng. Như vậy, có lẽ sau này sẽ không còn dịch bệnh lớn nào nữa. Mọi người mau thử đi. Thế nào? Ngon không? Không ngờ dùng thuốc bắc và lầu để làm nước dùng lại ngon như vậy. Đúng vậy, ta vốn không thích uống thuốc, nhưng giờ lại thấy ăn không đủ. Nếu đã vậy, ta yên tâm chọn Cảnh Nhân Lâu làm nơi thử nghiệm. Cảnh Nhân Lâu. Mấy hôm trước, Viên lão có gửi thư từ Đinh Châu nói rằng từ khi chúng ta mua lại Cảnh Nhân Lâu, không những không có lãi, mà còn bị lỗ. Ta nghĩ nguyên nhân chủ yếu có lẽ là do Cảnh Nhân Lâu trước đây là một y quán, đã mở rộng quy mô quá mức. Ta muốn chuyển nó thành quán ăn. Như vậy, chúng ta sẽ kết nối hạ lưu, trung lưu và thượng lưu vào một thể. Có lý, quả là một ý hay. Không ngờ Thẩm công tử lại có tài năng như vậy. Người thấy đúng không? Đúng, đúng, có thể có nhân tài như Thẩm công tử. Thật là vinh hạnh của Vũ Triều ta. Thẩm công tử, không biết người đã có dự định nạp thiếp chưa? Chẳng lẽ quận chúa? Vãn Vãn tỷ, thực ra ta đã sớm có ý với Thẩm công tử. Đại nhân, hoàng thượng cho mời ngài. Chuyện của Tả Hữu viện phán, trẫm đã nghe Hoàng huynh nói rồi. Hai lão già đó thật đáng ghét. Nhưng mà, Ái Phi, tên Thẩm Văn kia, có thật sự thần kỳ như lời Hoàng huynh nói không? Đúng vậy Hoàng thượng, tên Thẩm Văn này đã chữa khỏi bệnh đậu mùa, bây giờ rất nổi tiếng. Bây giờ bá tánh chúng ta đều nói hắn là dược thần của Vũ Triều chúng ta. Hoàng thượng yên tâm, hắn nhất định có thể chữa khỏi, mong là vậy. Viện sứ đại nhân đến. Tham kiến Hoàng thượng. Hoàng thượng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Ái khanh không cần đa lễ. Mau đứng dậy tạ Hoàng thượng. Hoàng thượng. Không sao chứ? Thẩm Văn, mọi người đều nói y thuật của ngươi cao siêu. Ngươi xem bệnh của trẫm còn chữa được không? Ta đối với bệnh tình của Hoàng thượng có chút ít hiểu biết, nhưng người có thể nói rõ hơn được không? Ban đầu trẫm chỉ cảm thấy chóng mặt, buồn ngủ, toàn thân mệt mỏi. Sau đó tinh thần hoảng hốt, dần cảm thấy bồn chồn. Đến bây giờ, ngay cả răng cũng bắt đầu lung lay. Uống bao nhiêu thuốc cũng không thấy đỡ. Triệu chứng này nghe sao? Sao giống ngộ độc chi vậy? Hoàng thượng, người có triệu chứng này bao lâu rồi? 2 năm rồi. Chẳng phải là khoảng thời gian quý phi vào cung sao? Chẳng lẽ quý phi hạ độc Hoàng thượng? Ta nhớ Vãn Vãn từng nói, trước đây Viên lão tiên sinh vào cung trị bệnh cho Huệ Tần, không lâu sau Huệ Tần liền qua đời. Bây giờ Hoàng thượng lại trúng độc, xem ra. Thẩm Ái Khanh, vì sao sắc mặt nghiêm trọng, im lặng không nói? Có phải chấm sắp không xong rồi? Hoàng thượng, thiếp không cho phép chàng nói vậy. Thẩm thái y thuật cao minh, nhất định sẽ tìm được một phương thuốc chữa khỏi bệnh cho người. Nếu không, chức viện sử này không làm cũng được. Người nói có đúng không? Thẩm thái y, quý phi nương nương nói đúng, nhất định có thể chữa khỏi. Lời ấy là thật. Hoàng thượng, Thiếp đã nói gì nào? Trước đây chàng đã gặp qua biết bao nhiêu thái y, bọn họ đều không tìm ra nguyên nhân. Bây giờ, Thẩm thái y còn chưa bắt mạch, đã nói chắc chắn có thể chữa khỏi cho người, quả thật là bản lĩnh. Thẩm thái y đã nói như vậy rồi, vậy bổn cung cũng nói lời khó nghe trước. Căn bệnh này nếu người chữa khỏi, bổn cung tự nhiên sẽ trọng trọng có thưởng. Nếu như chị không khỏi, chính là tội khi quân. Các ngươi, Viên gia, một kẻ cũng đừng hòng chạy. Hoàng thượng chúng phải độc kim đan của Trần gia chúng ta, trên thế gian này không thuốc nào giải được. Thẩm Văn, ngươi chết chắc rồi. Thẩm Ái Khanh, ngươi đừng có áp lực. Ngươi cứ nói thử xem, chấm mắc phải bệnh gì? Hoàng thượng, người đây là bị nhiễm độc trì. Gần đây, có phải có người cho người
dùng rất nhiều kim đan. 可是 Chấm bình thường ăn kim đan, quá nhiều. Không biết ngươi đang nói đến vị nào. 皇上， Bất luận là kim đan nào, trong quá trình luyện chế, đều sẽ sản sinh ra một lượng lớn lưu huỳnh và trì, 萧和谦 đều sẽ tổn hại đến thân thể của người. Bất quá không sao, thần có một loại thuốc, tên là Bát Bảo Hoàn. Có thể giải vạn độc trên thế gian, người liên tục dùng 3 ngày là có thể khỏi hẳn. Thẩm Văn, ý của ngươi là, kim đan mà Hoàng thượng dùng gần đây, đều là thuốc độc. Chính là vậy. Hoàng thượng, người nhìn xem, đây chính là thái y viện sử mà vương gia hết lòng bảo vệ đấy. Người có biết những kim đan này đều là do các vị phương sĩ đi khắp nơi du lịch, tìm tiên hỏi đường mà có được. Kim đan chấm thường ăn đều là do Ái Phi sai người dùng rất nhiều dược liệu quý hiếm, trải qua 7749 ngày lấy tinh hoa luyện chế mà thành. Sao lại có thể có độc được? Đúng vậy Hoàng thượng. Nếu không có kim đan của thần thiếp, sợ là long thể của người đã sớm suy sụp rồi. Thế mà tên Thẩm Văn kia lại. Hoàng thượng, hắn đang nói thần thiếp hãm hại người. Hoàng thượng, người phải minh oan cho thần thiếp. Ái Phi yên tâm, chấm tự có công luận. Thẩm Văn, bên ngoài đều đồn đại, ngươi là dược thần của vũ triều ta, không ngờ hôm nay gặp mặt. Học thức của ngươi lại nông cạn như vậy. Không hiểu về đan dược thì thôi đi, lại còn oán trách một lòng trung thành của quý phi. Ngươi có biết tội không? 臣 Không biết. Ngươi thật to gan. Thẩm Văn, ngươi muốn tạo phản sao? Thẩm Văn, ta thấy ngươi không phải đến để chữa bệnh cho hoàng thượng, ta thấy ngươi rõ ràng là cố ý đến chọc tức hoàng thượng. 皇上， Hắn chắc chắn là thấy người gần đây có chút chuyển biến tốt, cố tình bày trò chọc tức người, muốn bệnh tình của người trở nặng. Hắn muốn hãm hại người, hoàng thượng, thật là đáng phải bị trừng phạt. Ái Phi nói có lý. Người đâu, đem tên Thẩm Văn đại nghịch bất đạo này đuổi ra ngoài cho ta. Ta kính người là đương kim hoàng thượng, ngươi đừng có lẫn lộn trung thần và gian thần. Ngươi thật to gan, dám nói bổn cung là gian thần. Ta có nói đâu, là do người tự nhận. Ngươi, hoàng thượng, ngươi nhìn hắn kìa, sắp lìa đời rồi còn dám ngông cuồng như vậy. Hắn rõ ràng là đang ỷ có vương già chống lưng, đây là không xem hoàng thượng ra gì. Thân vương nhìn người không rõ, cũng khó chối tội. Từ hôm nay trở đi, cách chức nhiếp chính. Hoàng thượng sáng suốt, ta xem người sau này còn đấu lại với ta thế nào. 皇上， Chuyện chữa bệnh cứu người, thần cho rằng quan trọng chỉ là kết quả chứ không phải là quá trình. Hơn nữa những gì thần vừa nói không hề có nửa lời giả dối. Nếu chỉ vì những lời thần nói không hợp ý người mà muốn định tội thần, vậy sau này thiên hạ còn ai dám chữa bệnh cho người? Ngươi, Thẩm Văn, ta thấy ngươi là đang ngụy biện, là ngụy biện hay là thuốc đến bệnh trừ? Thử là biết. Nếu bệnh tình của hoàng thượng sau 3 ngày nữa không có chuyển biến tốt, nguyện chịu trừng phạt. Quả nhiên không ngoài dự đoán của ta, Trần Quý Phi ngồi không yên rồi. 去未央宫。 Ta muốn cho Trần Quý Phi xem thế nào gọi là tự chuốc họa vào thân. Phiêu. Khá là náo nhiệt. Xem ra ta rất có mặt mũi. Nhìn cái gì? Ngươi phạm tội khi quân, còn không mau quỳ xuống, có chuyện gì vậy? Thẩm Văn, ngươi đã từng nói Bát Bảo Đan trong vòng 3 ngày có thể chữa khỏi bệnh cho hoàng thượng. Đúng vậy, thì sao? Vậy thì thân thể của trẫm sao ngày càng nặng vậy? Đây chẳng phải là tội lừa dối hoàng thượng thì là gì? Hoàng thượng, người còn nói nhảm với hắn làm gì? Chém đầu hắn luôn đi. Không chữa được bệnh thì chém đầu, chẳng phải là giết người bừa bãi sao? 婉婉姐， Không phải vì chuyện đó, mà là vì có người nói trong thuốc có độc. Cái gì? Vãn Vãn tỷ tỷ đừng nóng, muội là người thử độc, muội nhất định sẽ không để Thẩm công tử chịu một chút oan ức nào. Thẩm Văn, đây có phải là Bát Bảo Hoàn của ngươi không? Bẩm hoàng thượng, đúng là nó. Lấy kim châm tới đây. Hoàng thượng, kim châm chuyển sang màu đen rồi, chẳng lẽ trong thuốc thật sự có độc? Đau, biết rõ Trần Quý Phi gài bẫy ngươi còn lao đầu vào, ngươi có phải là đồ ngốc không vậy? Nàng buông ra trước đã, nghe ta nói. Nàng không biết tình hình lúc đó. Nếu ta nói không chữa được thì mất chức ngay, nhưng nếu ngươi đã khoác lác mà không chữa khỏi thì ngươi mất đầu. Còn nhớ lúc mới vào cung, ngươi đã nói thế nào? Giờ thì hay rồi, gây ra họa lớn như vậy đều tại ngươi. Ai nói ta không chữa được? Ta không chỉ có thể chữa khỏi cho hoàng thượng
mà còn có thể chữa khỏi cho Trần Quý Phi, đều lúc nào rồi? Ngươi còn tâm trạng để đùa diễn sao? Ta thấy hoàng thượng ăn, mặc, ở, đi lại đều ở đủ biết Trần Quý Phi được sủng ái đến mức nào rồi. Còn chúng ta thì sao? Không có vương gia, đến một người lên tiếng giúp đỡ cũng không có. Cho dù con có chữa khỏi bệnh cho hoàng thượng, nhưng còn có lần sau nữa, luôn có lúc không ứng phó được. Đến lúc đó, Viên gia ta sợ là sẽ bị chu di cửu tộc. Vậy thì lần này, hãy triệt để trừ khử Trần gia bọn chúng. Như vậy, rất tốt. Đại nhân, đại sự không ổn rồi. Hoàng thượng mấy ngày nay có phải là đã uống thuốc của ta? Không những bệnh tình không thuyên giảm, mà còn nặng thêm, thậm chí còn xuất hiện triệu chứng nôn ra máu. Hiện giờ, còn muốn bắt ta chịu tội. Hay cho ngươi lắm, Thẩm Văn. Biết ngươi là đang khi quân phạm thượng, không ngờ ngươi lại đại nghịch bất đạo như vậy, dám cả gan hạ độc hoàng thượng. Ngươi đâu? Thẩm Văn mưu phản, mau áp giải hắn cùng với người Viên gia vào thiên lao. Thẩm Văn, bản vương luôn tin tưởng vào con người ngươi. Ngươi đây là... Thẩm công tử, rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Đừng vội. Chiêu này gọi là dẫn rắn ra khỏi hang. Dù thế nào, cũng không thể hạ độc hoàng thượng. Đây chính là trọng tội chu di cửu tộc. Vương gia, quận chúa, ta vẫn là khuyên hai vị một câu. Vẫn nên cách xa Thẩm Văn này một chút thì hơn, nếu không truyền ra ngoài. Người ta còn tưởng người vương phủ có liên quan gì đến kẻ phản địch này. Chấm hỏi ngươi, còn đồng bọn nào nữa không? Có. Quý phi nương nương. Ngươi đừng có ngậm máu phun người. Hoàng thượng, thần thiếp một lòng trung thành với người, tận tâm hầu hạ. Ngươi phải sáng suốt mình xét hoàng thượng, yên tâm, chấm không phải loại minh quân không phân biệt được trung thần. Thẩm Văn, chấm hỏi ngươi, là muốn cho ngươi cơ hội được toàn thay. Ngươi không những không biết hối cải mà còn cắn ngược lại, là muốn bị lăng trì xử tử sao? Hoàng thượng, người thiên vị quá rồi đấy. Bát bảo hoàn của thần cũng chỉ là cho người ăn một chút bột mì, người lại nói thần hạ độc, còn muốn lăng trì xử tử thần. Còn quý phi nương nương, thật sự ngày ngày cho người uống thuốc độc, người lại còn bao che cho bà ta. Thần không phủ cái gì, bột mì. Đúng vậy, bát bảo hoàn chính là bột mì thì lấy đâu ra độc, bảo sao? Lúc chấm ăn, chẳng có vị gì cả. Hoàng thượng, Người đừng có nghe lời hắn nói bậy. Loại kịch độc ấy, thường là không màu không mùi mới là kịch độc. Người xem cây ngân châm này không phải cũng đã chuyển sang màu đen rồi sao? Hoàng thượng ngàn vạn lần đừng tin lời hắn nói bậy. Thẩm Văn, cây châm độc này lại chuyển sang màu đen rồi. Ngươi giải thích thế nào đây? Quận chúa, xin người lần này, dùng tay nghiền nát nó ra, rồi thử lại lần nữa. Hoàng thượng. Hoàng thượng, lần này cây kim không bị đen. Tại sao lại như vậy? Hoàng thượng, bản chất của việc kim bạc bị đen, thực ra là do bạc gặp phải sunfuse và natrat, tạo ra phản ứng hóa học mà dẫn đến. Những thứ này thường được sử dụng để làm thuốc độc, vì vậy mới có cách thử độc bằng kim bạc. Hoàng thượng, người có nhớ thần từng nói với người, trong quá trình luyện đan sẽ tạo ra một lượng lớn chỉ sunfuse và natrat. Đúng là có chuyện đó. Viên thuốc này là một chất rắn không ổn định. Thêm vào đó gần đây thời tiết nóng bức. Và còn có, thuốc để trong đĩa này đã tạo ra một số cặn bẩn. Sau đó, bột mì này đã được trộn đều với đĩa. Vì vậy, cây kim bạc mới bị đen. Cho nên có thể nói không có độc. Nhưng những ngày gần đây hoàng thượng luôn ở vị ương cung. Quý phi nương nương, chẳng lẽ ngươi... Chẳng lẽ thì ra đây là lý do nhiều năm qua ngươi luôn để hoàng thượng uống kim đan của Trần gia? Đương nhiên không phải, ta chỉ là... tiện nhân này còn dám cãi bướng. Không ngờ người mà hoàng thượng tin tưởng nhất lại luôn hãm hại người. Thật là biết người biết mặt không biết lòng. Đừng vội kết luận. Quý phi nhiều năm qua luôn hết lòng vì hoàng thượng. Ta đều nhìn thấy. Những kẻ học y như các ngươi có 18 phản 18 ý sao? Biết đâu là do ăn nhầm thuốc gì đó xung khắc với nhau, nên mấy ngày nay chấm mới thấy trong người khó chịu. Ngoài thuốc thang ra, chấm không ăn gì khác cả. Hơn nữa cô ta còn nói chấm là do uống thuốc của Thẩm Văn nên mới như vậy, nên mới tăng gấp đôi lượng kim đơn cho chấm. Kim đan à? Quý phi nương nương, sự tình đã sáng tỏ rồi. Mong bệ hạ bớt giận. Thần bất đắc dĩ mới phải dùng hạ sách này, mong bệ hạ xá tội. Tên ăn mày đáng chết nhà ngươi dám hãm hại ta. Quý phi nương nương, người tránh xa ta ra, đừng có mà cuối cùng lại đổ tội danh phản nghịch lên đầu ta. Quý phi,
Người lâu nay toàn cho hoàng thượng uống kim đan có độc, khiến long thể người suy yếu. Có biết tội không? Thần thiếp oan uổng. Thần thiếp thật sự không biết kim đan đó có độc. Là cha thần thiếp bảo thần thiếp đưa cho hoàng thượng uống. Cha thần thiếp nói thứ đó rất bổ, người uống vào sẽ khỏe mạnh cường tráng, sống lâu trăm tuổi. Thần thiếp chỉ là muốn được ở bên người thêm vài năm nữa. Hoàng thượng, thật sự không có ý xấu nào. Hoàng thượng, người biết mà, nể tình thần thiếp bao năm qua hầu hạ người, người tha thứ cho thần thiếp một lần này thôi có được không? Thần thiếp thật sự không có ý đồ gì khác. Hoàng thượng, ta biết người không phải là người vong ân bội nghĩa, cho dù không so đo, nhưng Thẩm công tử và Thẩm gia suýt chút nữa thì bị hại bởi ta, bọn họ chắc chắn sẽ không bỏ qua đâu. Thẩm thái y, Thẩm đại nhân, ngài cũng biết mà, ta tuyệt đối không có ý hãm hại ngài. Ngàn sai bạn sai đều là lỗi của phụ thân ta. Nếu ngài muốn trách tội thì cứ trách tội một mình ông ấy là được rồi, bỏ xe giữ tốt. Nhưng mà hiện tại đúng là không có chứng cứ trực tiếp, vậy nên Thẩm đại nhân, chỉ cần ngài chịu tha thứ cho ta, cái gì cũng có thể làm được thôi. Vậy tự tay viết một phong thư tố cáo phụ thân người đi. Sao nào, không đỡ à? Không có, ta viết. Tám tội lớn của Trần Quốc Trung. Hay cho ta. Để giữ mạng sống mà ngay cả phụ thân có thể bán đứng. Nhưng mà, có nó rồi, muốn lật đổ Trần gia dễ như trở bàn tay. Vào trong đi. Người dám đá lão phu. Đá ngươi thì đã sao? Không cho người 20 gậy hạ uy là may rồi đấy. Lão già, dám hạ độc hoàng thượng, không lột ra ngươi. Hoàng thượng nhân từ lắm rồi. Đừng có mà không biết điều, người hỗn xược. Nữ nhi của ta nhất định sẽ cứu ta ra ngoài. Người không sợ lão phu tìm người tính sổ. Nương nương bị ngươi liên lụy, đã từ quý phi bị giáng xuống quý nhân rồi, hiện tại vẫn còn đang bị giam lỏng trong Vị Ương cung. Lão già, ngươi còn có cái cơ hội mơ mộng đó sao? Không bằng suy nghĩ cho kỹ, xem nên viết di ngôn thế nào đi. Ngươi Lương Nhi, sao còn lại biến thành ra nông nỗi này? Từ khi bị bắt vào thiên lao, con bị bọn cai ngục đánh đập, nhục mạ ngày đêm, chưa một lần được ăn no mặc ấm. Đừng nói chuyện đó nữa cha, sao cha cũng bị bắt vào đây? Cha là thay tỷ tỷ con, nhận tội đó. Là Thẩm Vân kia hãm hại, không ngờ Trần gia chúng ta lại bị tên ăn mày thối tha đó hại thê thảm thế này. Lương Nhi đừng nản lòng, chỉ cần tỷ tỷ con vẫn còn được hoàng thượng ân sủng thì chúng ta vẫn còn cơ hội. Ý của cha là dạ thành thật. Tục ngữ có câu, lời nói dối lặp đi lặp lại ngàn lần sẽ trở thành sự thật. Chỉ cần hai cha con chúng ta nhất quyết không nhận tội, một mực cắn nói rằng chúng ta bị Thẩm Văn hãm hại, rồi để tỷ tỷ con âm thầm sắp xếp tung tin vụ án có oan tình, tung liên tục ra ngoài, ba người thành hổ. Một khi hoàng thượng đã tin vào lời đồn, vụ án của chúng ta rất có thể sẽ được lật lại điều tra, hai cha con chúng ta sẽ có cơ hội được minh oan. Được, như vậy chúng ta không chỉ có thể khôi phục còn lại, có thể phản tướng ép Thẩm Văn phải khuất phục. Tiếp theo nên làm gì đây? Tuyệt thực để tỏ rõ chí hướng, hay cho một màn tuyệt thực tỏ rõ chí hướng? Ông già này, không ngờ ông cũng là kẻ cứng đầu. Đáng tiếc là kế hoạch của ông sắp thất bại rồi. Thẩm Văn, miệng mọc trên mặt lão phu, chẳng lẽ ngươi còn muốn ép ta ăn cơm sao? Đúng vậy, nếu ngươi dám dùng vũ lực ta sẽ đồn hết ra. Người khác thật sự không làm gì được các ngươi, đáng tiếc các ngươi lại gặp phải ta. Ngươi muốn làm gì? Thẩm Văn, ta nói cho ngươi biết, đừng tưởng chúng ta là phạm nhân là có thể tùy tiện dùng hình, đây chính là trọng tội. Nhìn các ngươi sợ kìa. Đây là dịch dinh dưỡng. Dịch dinh dưỡng, nói đơn giản, là một thứ cho dù họ không ăn cơm vẫn có thể khiến họ sống sót. Ta khuyên các người nên ngoan ngoãn ăn cơm đi, dù sao thì tiêm cái này cũng hơi đau đấy. Cái thứ gì vậy? Hắn chắc chắn muốn hại chúng ta. Ta không có nhiều tâm địa xấu xa như các người, bây giờ muốn các người sống cũng chỉ có mình ta. Thẩm Văn, ngươi lại giở trò gì nữa đây? Điều này thì ngươi không cần biết, các ngươi chỉ cần biết, muốn các người sống cũng chỉ có mình ta. Ta khuyên các người nên ngoan ngoãn hợp tác, nếu không ta sẽ không nương tay đâu. Không thể nào, nếu thật sự có người muốn hại chúng ta, tỷ tỷ không thể nào khoanh tay đứng nhìn đâu. Đúng vậy,
con gái ta nhất định sẽ tìm cách cứu chúng ta ra ngoài. Ta nói hai người thật là ngu ngốc. Bây giờ còn ảo tưởng về con gái các ngươi, còn ôm hy vọng hão huyền. Chẳng lẽ hai người không nhận ra người muốn các người chết nhất chính là cô ta sao? Ta và tỷ tỷ từ nhỏ đã rất thân thiết, tỷ ấy tuyệt đối sẽ không hại chúng ta. Đúng vậy, Trần gia chúng ta cha hiền còn hiếu, tình cảm ruột thịt sâu nặng, loại người mồ côi như ngươi thì không thể hiểu được đâu. Ngươi thật sự là không thấy quan tài không đổ lệ mà. Mở to mắt ra mà xem cho kỹ. Đây là cái gì? 8 tội trạng của lão phu. Ngươi dám bịa đặt tội danh hãm hại lão phu? Hoàn toàn là bịa đặt, là vu khống. Nhìn kỹ lại đi. Chà, đây hình như là chữ viết của tỷ tỷ. Không thể nào. Không thể nào. Lúc lão phu mới vào ngục, nó còn cho người lén lút nhắn tin cho ta, nói nó đã sắp xếp ổn thỏa, bảo lão phu yên tâm, đó là cô ta muốn ổn định tinh thần của các người, đề phòng các người nói lung tung, liên lụy đến cô ta mà thôi. Lão già, nếu cô ta thật sự muốn cứu các người, ngay từ đầu đã không đẩy ông ra chịu tội thay. Bây giờ các ngươi chỉ là quân cờ bỏ đi của cô ta mà thôi. Không thể nào. Tuyệt đối không thể nào. Nhất định là tên Thẩm Văn kia giả mạo chữ viết, muốn ly gián chúng ta sao? Trần gia và Viên gia thù hận sâu đậm như vậy, sao tỷ lại hại chúng ta? Đúng. Thẩm Văn, lão phu sẽ không mắc lừa người nữa đâu. Ta muốn người sống là thật. Trần Quý phi muốn hại các ngươi là thật. Không hợp tác với ta, sống không qua tối nay. Tin hay không thì tùy. Xin mời. Tỷ. Mọi người vẫn ổn chứ? Tỷ rốt cuộc cũng đến rồi. Muội cứ tưởng tỷ để cha gánh tội, không thèm quan tâm đến. Làm sao có thể? Tỷ chỉ có ở bên ngoài mới có thể lo liệu, cứu các người ra ngoài. Vậy, con lo liệu thế nào rồi? Cha cứ yên tâm. Đúng rồi, nghe nói hai người trong ngục không chịu ăn uống, nên đặc biệt sai người chuẩn bị một ít thức ăn. Mau ăn đi cho nóng, đều là món yêu thích đó. Mau ăn đi. Ăn đi, lát nữa Thẩm Văn đến, bị hắn nhìn thấy thì phiền phức. Tỷ về trước đây. Lần này nên tin tưởng rồi chứ, nếu không phải Thẩm Văn cho các người uống thuốc giải, các người đã chết từ lâu rồi. Thế nào? Suy nghĩ kỹ chưa? Không suy nghĩ kỹ, đợi quay lại thì không kịp nữa đâu. Được, ta có thể đồng ý với ngươi, nhưng ngươi nhất định phải giữ lời hứa, cứu hai cha con chúng ta ra khỏi thiên lao. Thẩm Văn, các ngươi đang bàn bạc gì vậy? Sao ta nghe không hiểu gì hết? Vãn, nàng có biết Trần gia ở Đinh Châu kinh doanh nhiều năm như vậy không chỉ là tiệm thuốc. Mượn cớ đó, bọn họ giúp Trần Quý phi thu nhận ở Ninh Châu bạc của các quan lùi tới hối lộ. Sao người biết được? Chuyện này nàng không cần quản. Nàng chỉ cần biết Trần Quốc Trung ghi lại từng khoản bạc nhận hối lộ và một cuốn sổ, gọi là sổ sách phụng thể thực lục. Chỉ cần có cuốn sổ này, Trần Quý phi sẽ không thể nào thoát tội. Cha, người không thể giúp hắn đối phó với tỷ con muốn giết chúng ta diệt khẩu. Ngươi còn muốn nhận ngươi tỷ này sao? Con không có ý đó. À, ta bất nhân, chúng ta đương nhiên bất nghĩa, nhưng mà ngươi làm vậy không phải là theo ý của Thẩm Văn sao? Đến lúc này rồi, thể diện còn quan trọng hơn mạng sống sao? Thẩm Văn, đây là thiên lao, chỉ bằng chút bản lĩnh này của ngươi, làm sao cứu chúng ta ra ngoài? Vốn dĩ ở trong thiên lao này, quả thực không còn cách nào. Nhưng nếu tỷ của ngươi chọn cách đầu độc ngươi, vậy thì mọi chuyện trở nên đơn giản. Đây là thứ ta điều chế, quy khứ lai hề tán, có thể khiến người ta trong vòng 3 canh giờ, hơi thở, mạch đập đều không còn, giống như đã chết. Thuận nước đẩy thuyền, che giấu trời vượt biển chỉ là chuyện đương nhiên. Thuốc này, các người uống hay không? Thánh chỉ đến, điều gì đến cũng phải đến, cuối cùng cũng có ngày giải quyết xong chuyện Trần gia. Lần này, nếu lật đổ được Trần gia, ta muốn phần thưởng thực sự. Xem ngươi thể hiện thế nào. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết. Sau khi Thẩm Văn vào thiên lao khám bệnh cho Trần Quốc Trung, hai cha con Trần gia bất ngờ chết không rõ nguyên nhân. Việc này rất nghiêm trọng, chấm muốn đích thân thẩm tra, khâm thử. Thần, lĩnh chỉ. Thi thể của hai cha con Trần gia
Là do người phát hiện ra. Nói xem, chuyện là thế nào? Bẩm hoàng thượng, sáng nay, tiểu nhân vẫn đi kiểm tra như thường lệ. Đến phòng giam của hai cha con Trần gia, gọi thế nào cũng không thấy trả lời. Tiểu nhân bèn vào xem. Lúc đó mới phát hiện hai cha con Trần gia đã tắt thở từ lâu. Hoàng thượng, cha và đệ đệ của thần thiếp chết thảm quá. Xin hoàng thượng minh xét cho thần thiếp. Nàng yên tâm, tuy rằng họ đã chết, nhưng việc này hết sức kỳ lạ. Từ trước đến nay chưa từng xảy ra ở Vũ Triều ta. Chấm nhất định sẽ điều tra cho ra nhẽ. Chấm hỏi ngươi, hai cha con Trần gia ở trong ngục, có biểu hiện gì khác thường không? Bẩm hoàng thượng, không có gì khác thường ạ. Phòng giam của hai cha con Trần gia là do tiểu nhân tự mình trông giữ. Tiểu nhân tuyệt đối không để họ tự sát trong ngục. Vậy trước đó họ đã gặp những ai? Chỉ gặp mỗi Thẩm thái y. 沈太医一人。 Thẩm Ái Khanh, ngươi hãy nói xem, tại sao Trần Quốc Trung và Trần Lưu Hương sau khi gặp ngươi thì hai cha con họ lại chết? Ngươi đã làm gì với họ? Bẩm hoàng thượng, vi thần chỉ làm theo lệ, đã kiểm tra thân thể đơn giản cho bọn họ. Ngươi nói dối. Bẩm hoàng thượng, thuộc hạ tận mắt nhìn thấy cái ống kia của Thẩm thái y đâm vào người cha con Trần gia. Hoàng thượng, chắc chắn là cha và đệ đệ bọn họ đã bị hại chết. Trần Quý Phi, đừng có động tí là lại vu oan giá họa. 皇上， Thẩm công tử hành ý xưa nay kỳ quái, canh ngục chưa từng thấy qua, cũng là chuyện thường tình. Thẩm Ái Khanh, chẳng phải ngươi nói chỉ kiểm tra thân thể cho bọn họ thôi sao? Vậy đây là có chuyện gì? Bẩm hoàng thượng, khi vi thần đến khám bệnh thì đúng lúc nhìn thấy cha con Trần gia đang nháo nhào tuyệt thực. Ta biết, để tranh oan tình trong ngục nên không cho phép pháp nhân tự sát. Ta đã tiêm cho họ chút dịch dinh dưỡng để bọn họ sống thật tốt. Hoàng thượng, đây chính là dịch dinh dưỡng. Chỉ dựa vào thứ này mà có thể khiến người ta không ăn không uống cũng có thể sống sao? Hoàng thượng, người đừng có nghe hắn nói bậy. Trên đời này làm gì có thứ như vậy? Người xem màu sắc sặc sỡ thế này, chắc chắn là có chứa kịch độc. Trần Quý Phi, có còn cảm thấy có độc không? Ta chắc chắn là liều lượng chưa đủ, hoặc là người đã uống thuốc giải trước. Thành phần chính của dịch dinh dưỡng là glucose. Đừng nói là uống 2 chai nữa, ngay cả khi uống cả thùng cũng không chết. Trần Quý Phi, nếu cứ khăng khăng cho rằng đây là thuốc độc, người có thể phát dịch dinh dưỡng này ngẫu nhiên cho các phạm nhân khác trong ngục. Đúng vậy, theo như lời người nói, nếu Thẩm công tử uống thuốc giải, vậy phạm nhân được chọn ngẫu nhiên cũng có thể uống thuốc giải trước sao? Điều này, Trần Quý Phi, có vẻ như ngươi đã trách nhầm Thẩm Ái Khanh rồi. Nhưng hoàng thượng, phụ thân và đệ đệ của thần thiếp sau khi gặp Thẩm Văn thì đều qua đời, cơ thể của hai người bọn họ vẫn luôn rất khỏe mạnh. Nếu không có ai hãm hại, sao có thể đột nhiên qua đời được? Đúng vậy, theo lời cai ngục nói, trước khi họ chết chỉ gặp ngươi. Thẩm Ái Khanh, vấn đề này ngươi cần phải giải thích cho trẫm. Hoàng thượng, trước khi họ chết, đâu phải chỉ gặp mình thần, còn gặp Trần Quý Phi. Ngươi nói bậy, bổn cung vẫn luôn tuân theo lệnh của hoàng thượng, bị cấm ở Vị Ương cung, chưa từng bước chân ra ngoài nửa bước. Đúng vậy, chấm đúng là có lệnh này. Thẩm Ái Khanh, chấm biết hai người bất hòa, nhưng nếu ngươi bị ân oán cá nhân mà vu oan cho người khác, chấm tuyệt đối không tha. Hoàng thượng, thần không hề nói bậy, thần có chứng cứ, xin hãy xem. Hoàng thượng, đây chính là chứng cứ Trần Quý Phi lén vào thiên lao. Ý ngươi là dấu chân này là do Trần Quý Phi để lại. Đúng vậy, hoàng thượng, chúng thần đã sớm ở cửa phụ của thiên lao trải một tờ giấy trắng, chỉ cần có người đi vào sẽ để lại dấu chân. Hoàng thượng, chuyện này quá hoang đường rồi, ai rảnh rỗi mà đi làm chuyện này chứ? Hoàng thượng, bọn họ chắc chắn là lại giở trò gì rồi, kính xin hoàng thượng minh xét. Thẩm Ái Khanh, các người vừa nói dấu chân này là của Trần Quý Phi, vậy có bằng chứng gì không? Khởi bẩm hoàng thượng, người thường ra vào thiên lao đều đi qua 3 cửa chính, chứ không ai đi cửa phụ cả. Sao lại nói vậy? Hoàng thượng, người ngày thường không đến đây nên không biết đường phụ rất xa, lại là đường đất, rất khó đi, mà Trần Quý Phi vì bị cấm túc, muốn vào thiên lao mà không bị người khác phát hiện, chẳng phải chỉ có thể thừa lúc đêm tối đi cửa phụ ít người canh giữ hay sao? Đúng vậy, vì tự ý xông vào thiên lao là trọng tội, nên nàng ta phải nhanh chóng vào trong. Vì vậy trên giày dính đầy bùn đất, cho nên lúc ở trong thiên lao ánh sáng lờ mờ, nàng ta không phát hiện ra trên bậc cửa bị dính một tờ giấy trắng, cho nên dấu chân này là vậy mà có. Logic này cũng hợp lý.
Hoàng thượng, thiếp từ trước đến nay chưa từng rời khỏi vị ương cung nửa bữa, sao có thể là của thiếp được? Dấu chân này có phải của cô hay không? Người dẫm lên trên đó, so sánh kích thước, hoa văn là biết ngay. Trần Quý Phi, có biết tội không? Cô có biết tội không? Ta. Trần Quý Phi, Hoàng thượng niệm tình cô hầu hạ nhiều năm, chuyện kim đan đã không truy cứu nữa, chỉ giam lỏng cô trong cung. Tự ngẫm bản thân, thế mà cô lại không biết hối cải, phụ lòng một tấm chân tình của Hoàng thượng. Hoàng thượng, người quá nhân từ rồi. Nàng ta kháng chỉ, lại tự tiện xông vào thiên lao. Nếu là người khác, đã bị giết trăm lần rồi. Trần Quý Phi, còn không mau khai thật. Hoàng thượng tha mạng, Hoàng thượng tha mạng. Thiếp biết tội rồi, thiếp chỉ là nghe người ta nói. Người nhà vào thiên lao rồi, gặp lại cũng như là vĩnh biệt. Thiếp chỉ muốn gặp phụ thân và đệ đệ lần cuối, nói đôi lời từ biệt. Hoàng thượng, thiếp biết thiên lao không cho phép thăm nom. Nếu cầu xin người, sẽ khiến người khó làm, nên mới làm liều như vậy. Cho dù vậy, cô cũng không thể kháng chỉ của Hoàng thượng, vi phạm luật pháp vũ triều. Hoàng thượng, người nói có đúng không? Ừ, đúng vậy. Thẩm Ái Khanh, vậy người nói xem, chấm nên phạt nàng ta thế nào? Hoàng thượng, thần thấy Trần Quý Phi nói cũng là tình người. Trừng phạt một chút, bắt giữ lại để răn đe, sợ là được. Nhưng mà những kẻ đưa nàng ta vào thiên lao phải chu di cửu tộc, để làm gương. Thiên lao trọng địa, lại dám lơ là chức trách, đúng là đáng tội chết. Hoàng thượng, nô tài bị oan. Xin nghe nô tài nói. Câm miệng, nếu không phải người nói cha ta muốn chết, thì bổn cung cũng sẽ không xông vào thiên lao như vậy. Nương nương, người không thể nào qua cầu rút ván như vậy được. Rõ ràng là người đưa cho tiểu nhân 10 vạn lượng ngân bảo, tiểu nhân đưa người vào đây mà. 10 vạn lượng. 10 vạn lượng cơ à? Hoàng thượng, người xem, trên này còn có cả ấn triện của nàng ta nữa. Thật vậy sao? Không ngờ Trần Quý Phi lại hào phóng như vậy. Nhưng mà phi tần trong cung một năm nhiều nhất cũng chỉ được nhận 600 lượng bạc. Nhiều tiền như vậy, cô lấy ở đâu ra? Kéo xuống. Hoàng thượng tha mạng, Hoàng thượng. Trần Quý Phi, cô còn không mau khai thật ra. Đây là số tiền mà thần thiếp những năm qua nhịn ăn nhịn mặc dành dụm được. Cô nói dối, cô vào cung chưa được 2 năm. Cho dù cô không ăn không uống, thì cũng phải mất 167 năm mới có thể để dành đủ số tiền này. Sao cô có thể nói ra loại lời nói dối này? Cô xem Hoàng thượng là kẻ ngốc sao? Hoàng thượng, lúc thần còn ở Đinh Châu, thần đã nghe nói Trần gia này không chỉ buôn bán thuốc men, mà còn giúp Trần Quý Phi nhận hối lộ từ các quan lại qua lại. Ban đầu, thần cứ nghĩ là do người ngoài ghen ghét Trần gia giàu có. Cho đến khi Trần Quốc Trung bị cách chức, thần đã tìm thấy thứ này trong nhà hắn. Đây chẳng phải là những thứ ghi trên này đều là những khoản hối lộ mà Trần Quốc Trung đã nhận trong những năm qua. Cô còn gì để nói nữa? Trần đại nhân nói những người thụ hưởng trong sổ sách này đều là cô. Lần này cô không thể nói là mình không liên quan. Ngươi, được lắm, Thẩm Văn, ngươi hãm hại ta. Hoàng thượng, quyển sổ này là giả, người bị hắn lừa rồi. Hoàng thượng, người ngàn vạn lần đừng bị Thẩm Văn lừa gạt. Hoàng thượng, sự đã đến nước này, thiếp cũng không còn gì để giấu giếm nữa. Số bạc này là thiếp bán hết của hồi môn và những năm qua Hoàng thượng ban thưởng cho thiếp. Đúng là thiếp đã mua chuộc cai ngục, nhưng thiếp cũng chỉ vì muốn gặp mặt người nhà. Lúc thiếp rời đi, họ vẫn còn sống sờ sờ. Tại sao Thẩm Văn vừa đến thì họ lại chết chứ? Thẩm Ái Khanh, người của thực vẫn luôn chưa từng giải thích với trẫm. Hoàng thượng, nhất định là Thẩm Văn đã hại chết họ, rồi lại giả mạo sổ sách này để hãm hại thiếp, muốn tạo ra chứng cứ ngoại phạm. Trần Quý Phi, ta vẫn luôn không hiểu, vì sao miệng lưỡi cô lại cứng rắn như vậy? Có vài nữ nhân chết đến nơi rồi cũng không chịu nhận sai. Người đâu? Cha, sao người lại? Ai là cha ngươi? Ta không có đứa con gái độc ác như ngươi. Thẩm công tử, đây là có chuyện gì vậy? Không phải họ đã chết rồi sao? Nếu không có Thẩm thái y ra tay tương trợ, thì hai cha con ta đã chết từ lâu rồi. Bệ hạ người không biết đấy thôi. Nữ nhi bất hiếu này, ta vì muốn thoát tội trong vụ án Kim Đan, không chỉ muốn hại thần, làm kẻ thế tội, mà còn hạ độc hai cha con hạ thần, muốn bịt miệng chúng ta. Hoàng thượng, những gì họ vừa nói, chúng ta đều nghe rõ một một. Ta muốn đổ hết tội lỗi lên đầu chúng ta. Xin người hãy làm chủ cho chúng ta. Ta muốn đổ hết tội lỗi lên đầu chúng ta.
Xin người hãy làm chủ cho chúng ta. Các người nói bậy. Hoàng thượng, thiếp sao nỡ lòng nào đầu độc chính người thân của mình. Người tất nhiên là nhẫn tâm rồi. Nếu không, sao người có thể dùng loại kịch độc năm xưa hại chết Huệ Tần để dùng cho chúng ta? Huệ Tần năm đó bị ta hại chết. Không sai. Loại độc này tên là vô thường thôi mệnh khách, được điều chế từ lá trúc đào và hoa anh túc. Cực kỳ độc. Người uống vào chỉ trong chốc lát sẽ bị nghịch đào kinh mạch mà chết. Năm đó, để tranh giành ngôi vị quý phi với Huệ Tần, đã cho người đến tìm phụ thân là thần để tiến cung khám bệnh. Sau đó lại đánh cháo phương thuốc mà phụ thân là thần kê. Với phương thuốc độc này, tạo thành giả tượng chữa bệnh chết người, thì ra phụ thân còn bị oan. Hoàng thượng, mình xét, xin người hãy làm chủ cho viên gia ta. Con này, đến nước này rồi mà còn chối cãi sao? Hoàng thượng, họ nói bậy. Rõ ràng là họ chế ra kim đan lừa gạt thiếp, ép thiếp đưa cho người. Thiếp cùng lắm chỉ là đồng phạm. Hắn mới là chủ mưu, cô mới là người nói bậy. Từ vụ án kim đan đến vụ án nhận hối lộ, chuyện nào không phải cô ở sau lưng giật dây? Cô dám động thủ với cha? Còn chưa tới lượt người dạy dỗ ta, con này, ta bóp chết cô. Đủ rồi. Kéo 3 người bọn chúng xuống. Lăng trì xử tử. Hoàng thượng, thần thiếp bị oan. Ui, chúng ta mới là người bị oan uổng. Thẩm Văn, mau giúp chúng ta. Nói gì đi chứ, Thẩm Văn, đúng vậy, không phải ngươi đã nói, có thể khiến Hoàng thượng tha thứ cho chúng ta, cho lão phu khôi phục chức tước sao? Những kẻ ác như các người, ta sẽ không cứu ai cả. Kéo xuống. Hoàng thượng, Thẩm Văn, ngươi là kẻ lừa dối. Hoàng thượng. Thẩm Ái Khanh, lần này ngươi đã loại bỏ được Trần gia, triều đình cũng theo đó đổi mới. Thật sự là công lao to lớn. Ngươi muốn thưởng gì? Cứ việc nói. Hoàng thượng, Vi thần thật sự không muốn làm quan. Vi thần chỉ muốn cùng Vãn Vãn cùng nhau trở về Ninh Châu, ở bên nhau. Mong Hoàng thượng ân chuẩn. Hay cho ngươi, Thẩm Văn, ngươi đây là muốn rửa tay gác kiếm sao? Hoàng thượng, chấm có thể đồng ý với ngươi, nhưng ngươi phải đồng ý với chấm một việc. Hoàng thượng xin cứ nói. Quận chúa đã thích ngươi từ lâu. Hơn nữa danh tiếng thần y của ngươi càng là ai ai cũng biết, ai ai cũng hay. Cô ấy quả thực là muốn gả cho ngươi. Nếu ngươi nhất quyết muốn quay về, vậy thì ngươi hãy đồng ý hôn sự này trước đã. Vãn Vãn, nàng xem này. Ta và quận chúa chung sống bấy lâu nay, tình như tỉ muội. Nếu như sau này tỉ muội trò chuyện thì thật là tốt biết mấy. Quận chúa, sau này chúng ta sẽ xưng hô như tỉ muội, không phân biệt chính thất hay thiếp. Muội thấy thế nào? Muội nghe lời tỷ. Tốt. Hôn sự này cứ quyết định vậy đi. Nào, cùng uống cạn chén này.